from iSmart Education. This year, let's see what the champions will be talking about. Every year, 8 million tons of plastic trash enter the sea, industrial, agricultural, urban waste. 400 locations of seas have become dead zones. Plastic trash never goes away, not even after hundreds of years. Microplastics have been found in our salt, honey, even in the air we breathe, and the water we drink. Silence is no longer an option. I've seen it all, and I want to speak up. I may be young, we may be young, but our voices matter because we believe that even with restrictions, the next generation will build the foundation for a better future. We must act now, presenting a better path forward. Witness our powerful opinion. Climate change is one of the most important things. And prepare to be challenged. We are the champions. Let's talk together in the iSmart English Champion 2025. Together, we can change the world for a better future. Cách học tiếng Anh hiện tại khiến con chán nản, thụ động, thiếu kỹ năng và tư duy sáng tạo. iSmart cùng hệ sinh thái công nghệ giáo dục toàn diện cho con hào hứng học tập, chủ động khám phá, hoàn thiện kỹ năng và tư duy. Chọn iSmart, bứt phá giới hạn, kiến tạo tương lai. Xin được nồng nhiệt chào đón quý vị đại biểu, các quý nhà tài trợ, quý thầy cô ban giám hiệu, quý phụ huynh, quý thầy cô giáo và toàn thể các bạn thí sinh đang có mặt tại vòng chung kết và lễ vinh danh của cuộc thi iSmart English Champion 2025. Lời đầu tiên, thay mặt cho ban tổ chức, cho phép Thiên Vũ xin gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. A very warm welcome to our distinguished guests, value sponsor, esteemed principal, respected teachers, dear parents, and all our talented contestants who are present at the final round and award ceremony of the iSmart English Champion 2025 competition. On behalf of the organizing committee, we would like to send our heartfelt greeting and best wishes for your health and happiness. Quý vị thân mến, cuộc thi English Champion 2025 được tổ chức bởi iSmart Education với chủ đề Be Global, Let's Talk. Cuộc thi được tổ chức với mục tiêu giúp các em học sinh phát triển tư duy phản biện, khả năng thuyết trình và tranh biện, đồng thời khuyến khích thế hệ trẻ Việt Nam tự tin vươn ra thế giới, chinh phục tri thức, nền tảng thành công trong tương lai.
Kính thưa quý vị, English Champion 2025 đánh dấu cột mốc vô cùng quan trọng và ý nghĩa vì đây là mùa giải lần thứ 10 của cuộc thi. Với cột mốc đó, trong suốt cuộc hành trình 10 năm cùng phần nào nói lên được sự uy tín và chất lượng của cuộc thi. Ladies and gentlemen, English Champion 2025 competition is proudly organized by iSmart Education under the theme Be Global, Let's Talk. This competition aims to help students develop critical thinking, presentation, and debating skills, while also encouraging the young generation of Vietnam to step confidently onto the global stage in pursuit of knowledge, the foundation of future success. And this year marks a significant and meaningful milestone, the 10th season of English Champion. A full decade of this journey speaks volumes about the credibility, practice, and quality of the competition. Và kính thưa quý vị, đến với vòng chung kết và lễ vinh danh ngày hôm nay, chắc hẳn là tất cả các quý phụ huynh và các bạn thí sinh của chúng ta đang rất là hồi hộp và mong chờ những phần thể hiện cuối cùng của các bạn, phải không ạ? Các thí sinh có mặt tại đây đã trải qua một hành trình rất dài và chỉ còn cách vạch đích vinh quang một vòng chung kết đầy thử thách và cam go, nhưng cũng chứa đựng những bài học vô cùng bổ ích cho tất cả các bạn. Cuộc thi luôn tập trung vào khía cạnh đánh giá những thế mạnh kỹ năng và quá trình phát triển trong tư duy của các thí sinh hơn là điểm số, để từ đó các em có thể phát triển bản thân cũng như là đúc kết được nhiều bài học trên suốt quãng đường học tập và rèn luyện của mình. Và ngay sau vòng chung kết sẽ là khoảnh khắc mà những nỗ lực không ngừng nghỉ trên con đường chinh phục tri thức của các con sẽ được vinh danh. Và đặc biệt, nhà vô địch của English Champion 2025 sẽ chính thức lộ diện. Tất cả các thí sinh đang có mặt trong buổi lễ vinh danh ngày hôm nay là những thí sinh xuất sắc nhất. Các em đã vượt qua hơn hàng ngàn các thí sinh khác và đạt được những danh hiệu vô cùng xứng đáng. Ladies and gentlemen, as we gather here today for the final round and the award ceremony, we are sure that all the parents and contestants are feeling both excited and a little bit nervous, aren't you? Our contestants have already come a long way on this journey and are now just one step away from the finish line. A challenging and intense final round awaits, filled not only with competition but also valuable lesson and personal growth. English Champion is a competition that places strong emphasis not just on score, but on recognizing skill, strength, and the intellectual development of each contestant. It is through his focus that we hope every student can grow, can learn, and take away meaningful experiences from the journey of study and self-improvement. And right after this final round, we will witness a truly special moment, a celebration of the relentless efforts each contestant has made in their quest for knowledge. And most especially, we will crown the official champion of English Champion 2025. All of the contestants present here today are the very best, having triumphed over thousands of others to earn their place in this hall. And each of you is truly deserving of the honors you have achieved. Và kính thưa quý vị, vòng chung kết và lễ vinh danh của cuộc thi English Champion 2025 đang được diễn ra tại hai đầu cầu thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Và ngay bây giờ, chúng tôi xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng kết nối với đầu cầu Hà Nội để xem không khí của buổi lễ tại thành phố Hà Nội sẽ như thế nào quý vị nhé. The final round and the award ceremony of English Champion 2025 is taking place simultaneously at two locations in Ho Chi Minh City and in Hanoi. And now we would like to invite all of you to get the connection with the venue in Hanoi to feel the vibrant atmosphere of the awarding ceremony, ladies and gentlemen. All right. Vâng, chúng ta đã thấy những hình ảnh tại đầu cầu ở Hà Nội đâu phải không ạ? Vâng, xin chào MC Thiên Vũ và xin chào toàn thể các quý vị khán giả, các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh cùng toàn thể các bạn thí sinh vô cùng tài năng đã có mặt trong vòng chung kết của cuộc thi iSmart English Champion 2025. Vâng, xin chào Duy Dương và xin chào tất cả mọi người tại đầu cầu Hà Nội ạ. Chúng tôi, tất cả các quý vị đại biểu, các quý thầy cô ban giám hiệu, các quý phụ huynh và đặc biệt là các bạn thí sinh đang phải nói là vô cùng háo hức và cũng đang rất là nóng lòng để chờ đợi những phần thể hiện của chúng ta. Dạ vâng ạ.
Chúng tôi đã thấy rồi những hình ảnh tại Hà Nội rất là tuyệt vời. Không biết là không khí tại đầu cầu Hà Nội đang là như thế nào. Ở thành phố Hồ Chí Minh là mọi người không thể chờ đợi lâu hơn nữa để đến với những phần thể hiện cuối cùng của các bạn tại Final Round. Và chúng ta sẽ tìm ra chủ nhân của nhà vô địch của cuộc thi năm nay ạ. Vâng, xin được cảm ơn anh Thiên Vũ. Và thực sự là không khí của đầu cầu Hà Nội thì cũng đang rất nóng. Và có vẻ như là các bạn thí sinh của chúng tôi cũng đã sẵn sàng rồi. Và cho Duy Dương hỏi là Hà Nội ơi! Are you ready? Bé quá, to hơn một chút nữa được không ạ? Hà Nội ơi, are you ready? Vâng, chắc là anh Thiên Vũ cũng như là các quý vị khán giả tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cảm nhận được không khí tại đây rồi đúng không ạ? Chúng tôi đang rất sẵn sàng để tiến vào phần vòng chung kết này rồi ạ. Có thể thấy là chắc chắn rồi ạ. Tất cả mọi người, đặc biệt là các bạn thí sinh của chúng ta đang rất là hào hứng nhưng cũng xen lẫn ở đó là một chút nervous, hơi hồi hộp một chút phải không ạ? Nhưng các em đừng lo, tất cả mọi thứ đều đã sẵn sàng để giúp cho các em có thể thể hiện tốt nhất những cái kỹ năng và khả năng của mình tại Final Round, vòng chung kết cuối cùng của chúng ta cuộc thi năm nay nha. Một lần nữa xin được chào đầu cầu Hà Nội và chúc cho tất cả các thí sinh tại hai đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội sẽ có những phần thể hiện tuyệt vời nhất trong cuộc thi Final Round của chúng ta ngày hôm nay nha. Xin cảm ơn ạ. Dạ vâng ạ. Và bây giờ thì chúng tôi xin phép được đến với một phần cũng rất là quan trọng. Chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn sự hiện diện của rất nhiều các quý vị đại biểu và quý vị khách quý có mặt tại hai đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội ạ. Kính thưa quý vị, tham dự buổi lễ ngày hôm nay, chúng tôi vô cùng vinh dự khi có sự hiện diện của ban tổ chức cuộc thi, các quý vị khách quý, các đơn vị tài trợ đã đồng hành cùng cuộc thi trong suốt thời gian qua. Today, we are deeply honored to welcome the presence of the organizing committee, our distinguished guests, and the sponsor who have accompanied and supported the competition throughout its journey. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của các quý vị đại biểu và quý vị khách quý. Đầu tiên, đại diện đến từ eQuest. First of all, from eQuest, we would like to introduce Mr. David Armstrong, Vice President of the Board of Directors. Ông David Armstrong, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Tiến Trình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị iSmart Education kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục iSmart. Mr. Nguyễn Tiến Trình, Chairman of the Board of Directors kiêm CEO of iSmart Education. Xin được trân trọng giới thiệu bà Phạm Thị Mỹ Dung, Giám đốc Ban Quan hệ Công chúng và Truyền thông. Miss Phạm Thị Mỹ Dung, Public Relations and Communication Director. Xin được trân trọng giới thiệu bà Trần Thị Thu Thủy, Chánh Văn phòng Hội đồng Quản trị và Ban Tổng Giám đốc. Miss Trần Thị Thu Thủy, Chief of Staff of Board of Directors and the Board of Management. Và kính thưa quý vị, đại diện của iSmart, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu. And from iSmart, we would like to introduce Ms. Nguyễn Thị Thu Trang, Strategic Partnership Development Director of iSmart Education, Co-Managing Director of iSmart Đồng Tháp Branch. Bà Nguyễn Thị Thu Trang, Giám đốc Phát triển Đối tác Chiến lược iSmart Education, kiêm Giám đốc chi nhánh iSmart Đồng Tháp. Xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của bà Phan Thị Lan Phương, Giám đốc chi nhánh iSmart Đắk Lắk. Miss Phan Thị Lan Phương, Managing Director of iSmart Đắk Lắk. Và kính thưa quý vị, các quý nhà tài trợ có mặt tại sự kiện ngày hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu bà Phạm Thị Thùy Dung, Managing Director. Miss Phạm Thị Thùy Dung, Managing Director, Giám đốc điều hành. Xin được trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Thanh Mai, trưởng bộ phận Marketing, ngành hàng Kids. Miss Nguyễn Thị Thanh Mai, Marketing Lead of Kids Category. Và các đại diện của ban tổ chức cuộc thi, chúng tôi xin được hân hạnh giới thiệu bà Nguyễn Thị Kim Oanh, trưởng ban tổ chức kiêm Giám đốc Phát triển Kinh doanh toàn quốc. Miss Nguyễn Thị Kim Oanh, Head of Organizing Committee, come National Business Development Director. Xin được trân trọng giới thiệu ông Trần An Vinh, Phó ban tổ chức. Mr. Trần An Vinh, Deputy Head of Organizing Committee. Một lần nữa xin được cảm ơn các quý vị đã dành thời gian quý báu đến tham dự cuộc thi English Champion 2025 ngày hôm nay. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với các đại biểu tại đầu cầu Hà Nội. Xin mời. Vâng, xin được cảm ơn Thiên Vũ. Và tại đầu cầu Hà Nội, chúng tôi cũng rất hân hạnh được chào đón và giới thiệu sự hiện diện của các quý vị đại biểu khách quý. And from Hà Nội, we also would like to introduce our distinguished guests joining us today. Xin được trân trọng giới thiệu về phía khách mời là các cơ quan quản lý giáo dục. Xin được trân trọng giới thiệu và chào đón Tiến sĩ Trần Thế Cương,
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội. Xin được trân trọng giới thiệu và chào đón ông Nguyễn Song Hùng, chuyên viên chính vụ giáo dục tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo. Xin được trân trọng giới thiệu ông Đặng Trần Xuân, Phó trưởng phòng giáo dục trung học, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội. Về phía khách mời từ tập đoàn eQuest và các đơn vị thành viên, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và chào đón bà Lưu Thị Vân, trưởng phòng quan hệ công chúng tập đoàn eQuest. Xin được trân trọng giới thiệu bà Lê Thị Bích Dung, Phó Chủ tịch Trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Newton. Xin được trân trọng giới thiệu bà Hoàng Thị Mận, Hiệu trưởng Trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Newton. Và về phía ban lãnh đạo iSmart, xin được trân trọng giới thiệu bà Vũ My Lan, Phó Tổng Giám đốc iSmart Education, kiêm Giám đốc chi nhánh iSmart Hà Nội. Về phía khách mời nhà tài trợ, xin được trân trọng giới thiệu bà Lê Thị Bích Dung, Phó Chủ tịch Trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Newton. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Việt Hải, Phó Giám đốc chi nhánh miền Bắc, chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất hàng tiêu dùng Bình Tiên tại miền Bắc. Về phía ban tổ chức, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu bà Mai Thanh Hòa, Giám đốc kinh doanh chi nhánh iSmart Hà Nội, kiêm Phó ban tổ chức English Champion 2025. Xin được trân trọng giới thiệu bà Trương Hồng Nhi, Giám đốc học thuật Blue Ocean, kiêm trưởng ban học thuật cuộc thi English Champion 2025. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Đỗ Anh Khoa, trưởng phòng công nghệ khu vực miền Bắc Blue Ocean, kiêm trưởng ban công nghệ cuộc thi English Champion 2025. Xin được trân trọng giới thiệu bà Nông Thị Ngọc Diệp, trưởng phòng truyền thông thương hiệu iSmart Education, kiêm trưởng ban truyền thông cuộc thi English Champion 2025. Xin được trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Kim Dung, trưởng phòng marketing chi nhánh iSmart Hà Nội, kiêm phó ban vận hành cuộc thi English Champion 2025 khu vực miền Bắc. Cùng với đó, xin được trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Ngọc Hân, trưởng khối vận hành học thuật chi nhánh iSmart Hà Nội, kiêm phó ban vận hành đào tạo English Champion 2025 khu vực miền Bắc. Và kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa các thầy cô, các bậc phụ huynh, các nhà tài trợ cùng toàn thể các em học sinh thân mến. Và bây giờ chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của tiến sĩ Trần Thế Cương, Thành ủy viên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã dành sự quan tâm đặc biệt và rất nhiều tâm huyết trong việc nâng cao năng lực tiếng Anh cho học sinh, từng bước đưa tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai trong nhà trường, giúp cho thế hệ trẻ Việt Nam tự tin hội nhập toàn cầu. Và hôm nay xin được trân trọng kính mời tiến sĩ Trần Thế Cương sẽ lên sân khấu và trao tặng những đóa hoa tươi thắm cho ban tổ chức của cuộc thi. Ladies and gentlemen, esteemed delegates, dear teachers, parents, sponsors, and our beloved students, it is with great respect that we introduce Dr. Trần Thế Cương, member of the Hà Nội Party Committee and director of the Hà Nội Department of Education and Training. He has shown exceptional dedication and passion in advancing English proficiency among students. Và sau đây chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời bà Vũ My Lan, Phó Tổng Giám đốc iSmart Education, kiêm Giám đốc chi nhánh iSmart Hà Nội, đại diện ban tổ chức cuộc thi English Champion 2025 sẽ nhận lãng hoa từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, ghi nhận những đóng góp của ban tổ chức trong hành trình lan tỏa đam mê tiếng Anh đến thế hệ trẻ. And we also would like to invite Ms. Vũ My Lan, Deputy General Director of iSmart Education and representatives of the English Champion 2025 organizing committees to receive the flowers. Thank you so much. Một lần nữa xin được cảm ơn ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội. Và sau đây xin được kết nối với đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh. Xin được cảm ơn Duy Dương và cũng xin được cảm ơn Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hà Nội với sự quan tâm và chỉ đạo sát sao cho cuộc thi để chúng ta có được thành công của ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, tiếp tục chương trình. Ngay sau đây, cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị sẽ cùng theo dõi phần phát biểu của ông David Armstrong, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn eQuest, đại diện cho ban tổ chức cuộc thi English Champion 2025 tại đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh. And now it's my honor to invite to the stage Mr. David Armstrong, Vice President of the Board of Directors for eQuest, to share with other viewers today. Please welcome.
Xin chào mọi người và các con. Ladies and gentlemen, distinguished guests, respected teachers, and honored parents, valued sponsors, and above all, a warm welcome to the 24 outstanding finalists of the iSmart English Champion B Global 2025. I am David Armstrong, proud to be Vice President of eQuest Education Group. Today, I am truly proud and honored to be here for this prestigious occasion of the grand finale and award ceremony organized by our iSmart Education. Kính thưa quý vị đại biểu, quý thầy cô, các bậc phụ huynh, các nhà tài trợ kính mến và đặc biệt xin được chào mừng 24 gương mặt thí sinh xuất sắc nhất của iSmart English Champion B Global 2025. Tôi là David Armstrong, Phó Chủ tịch Tập đoàn Giáo dục eQuest. Ngày hôm nay, tôi vô cùng tự hào và vinh dự khi có mặt tại đây trong không khí vô cùng trang trọng của vòng chung kết và lễ vinh danh do iSmart tổ chức. The year 2025 marks a special milestone, 10 years of iSmart English Champion accompanying Vietnamese students. It has been a full decade of unwavering effort to ignite passion, unlock potential, and empower generations of young learners to integrate confidently and become capable global citizens. From a record-breaking field of more than 82,000 contestants across the country, we have found you, our finalists, young individuals who are not only excellent in English, but who also possess smart minds and passionate hearts. Năm 2025 đánh dấu một cột mốc vô cùng đặc biệt, 10 năm iSmart English Champion đồng hành cùng học sinh Việt Nam. Đó là một thập kỷ bền bỉ thắp lên ngọn lửa đam mê, không ngừng khai phóng tiềm năng và chắp cánh cho biết bao thế hệ trẻ tự tin hội nhập trở thành những công dân toàn cầu bản lĩnh. Từ hơn 82.000 thí sinh trên toàn quốc, một con số kỷ lục, chúng ta đã tìm ra các em, những người không chỉ giỏi tiếng Anh mà còn mang trong mình tư duy sắc bén và trái tim nhiệt huyết. This year's theme, Let's Talk, delivers a strong message. This competition goes beyond testing language ability alone. More importantly, iSmart Education wants to encourage you to speak up, to use English as a tool to express your views on real-life issues around you, from the environment and public health to other pressing social matters. Your presence here today is the clearest testament to a talented, creative, and responsible generation of Vietnamese students. A generation ready for the spirit of Let's Talk, ready to engage in dialogue, ready to take action. The journey you've undertaken, the knowledge you've acquired, and the skills and presentation and teamwork you've developed, all of these are invaluable assets. Kính thưa quý vị, chủ đề Let's Talk của năm nay mang một thông điệp mạnh mẽ. Cuộc thi không chỉ dừng lại ở việc kiểm tra năng lực ngôn ngữ, quan trọng hơn, iSmart Education muốn khuyến khích các em dám cất lên tiếng nói, dùng tiếng Anh như một công cụ để bày tỏ quan điểm về những vấn đề thiết thực quanh mình, từ môi trường, sức khỏe cộng đồng đến các vấn đề nóng của xã hội. Các em có mặt tại đây hôm nay chính là minh chứng rõ ràng nhất cho một thế hệ học sinh Việt Nam tài năng, sáng tạo, có trách nhiệm và sẵn sàng Let's Talk, sẵn sàng đối thoại, sẵn sàng hành động. Hành trình các em đã đi qua, những kiến thức các em đã lĩnh hội, những kỹ năng hùng biện, làm việc nhóm mà các em đã rèn luyện, đó chính là hành trang vô giá. Just standing on this grand finale stage is already a great victory for you students. Be confident and do your best in the final round. Let your voices be heard. On behalf of iSmart Education, the organizing committee, I wish the grand finale to be an exciting and successful event. May this award ceremony be a memorable moment, one that truly honors the relentless efforts of each and every one of you. Cảm ơn. Vì các em đứng trên sân khấu chung kết ngày hôm nay, bản thân đã là một chiến thắng vô cùng vang dội rồi. Hãy tự tin thể hiện hết mình trong phần thi cuối cùng các em nhé. Hãy để tiếng nói của các em được lắng nghe. Và thay mặt cho ban tổ chức cuộc thi iSmart Education, tôi xin chúc vòng chung kết diễn ra thật hấp dẫn và thành công rực rỡ. Chúc lễ vinh danh sẽ là khoảnh khắc đáng nhớ, tôn vinh xứng đáng những nỗ lực không ngừng nghỉ của tất cả các em. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you so much, Mr. David Armstrong, for your great sharing today. Xin được cảm ơn và chia sẻ vừa rồi của ông David Armstrong. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ
đến với một phần tiếp theo của chương trình ngày hôm nay. Ngay sau đây, Thiên Vũ xin phép được phổ biến về thể lệ vòng chung kết cuộc thi English Champion 2025 để các thí sinh, phụ huynh và khách mời có thể nắm rõ, vì năm nay chúng ta sẽ có cách thức triển khai vòng chung kết vô cùng đặc biệt và hồi hộp. And now we would like to disseminate the detailed process of the final round so that contestants, parents and our guests can fully understand, because this year we will have a very special and thrilling way to implement the final round of the English Champion 2025 contest. Trước tiên, để đảm bảo độ công bằng và minh bạch cho vòng chung kết, ban tổ chức sẽ có một phần bốc thăm thứ tự thi giữa các đội của từng bảng A, B và C ngay trên sân khấu. Tiếp theo sau đó, đại diện của các đội thi sẽ lần lượt bước lên sân khấu để bốc thăm thứ tự thi và chủ đề thi cho đội của mình. Những phiếu thăm đó sẽ được phân biệt bằng các màu khác nhau để đảm bảo tính công bằng về thời gian chuẩn bị giữa các đội. Thì đề thi chỉ được công bố ngay trước khi đội bước vào phần chuẩn bị của mình. Mỗi đội sẽ có 15 phút chuẩn bị và sau đó 12 phút cho phần trình bày bài hùng biện của mình. Ở trong đó, mỗi thành viên tự thống nhất với nhau về thứ tự trình bày và thời gian trình bày, và cuối cùng là 6 phút dành cho phần hỏi đáp với ban giám khảo ngay sau đó. Các bạn nhớ nhé, 12 phút cho phần trình bày của các thành viên trong team và sau đó là 6 phút dành cho phần hỏi đáp với ban giám khảo. Trong cùng lúc đó, đội thi tiếp theo cũng sẽ được chuẩn bị cho phần thi của đội mình ngay bên dưới sân khấu hoặc là trên sân khấu đối với đội thi trước đó khác miền. So first, to ensure fairness and transparency for the final round, iSmart representatives will have a drawing session of the presenting order between the teams of each group A, B, and C right on the stage. Next, representatives of the teams will take turns stepping onto the stage to draw contest topics for their team. Those ballots will be marked in different colors, and to ensure fairness in preparation time between teams, the topic will be revealed only when it comes to the preparation part of the team. And each team will have 15 minutes to prepare before stepping onto the stage for their 12-minute presentation, and each member agrees among themselves on the order and duration of their presentation, followed by a 6-minute Q&A section with the judges immediately afterward. After the presentation, there will be a 6-minute Q&A section with our panel of judges. Meanwhile, the next team will be getting ready for their turn just off stage or on stage if they are from a different region. Alright, đó là tất cả thể lệ của Final Round, vòng chung kết cuối cùng của cuộc thi chúng ta ngày hôm nay. Dạ vâng ạ. Và bây giờ, kính thưa quý vị, chúng tôi xin được phép kết nối lại với đầu cầu Hà Nội để ngay bây giờ chúng tôi sẽ giới thiệu đến cho tất cả quý vị các thành viên ban giám khảo, những người câm cân nảy mực sẽ lựa chọn ra được những kết quả xứng đáng nhất của các thí sinh của chúng ta tại vòng chung kết của chúng ta ngày hôm nay. Dạ vâng ạ, một cuộc thi thì không thể nào thiếu được thành phần ban giám khảo. Dạ vâng ạ, ngay bây giờ chúng tôi xin phép được giới thiệu các thành phần ban giám khảo đến với quý vị. Đầu tiên xin mời đầu cầu Hà Nội ạ. Vâng, và quý vị thân mến, ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu các vị ban giám khảo tại đầu cầu Hà Nội. Xin được trân trọng giới thiệu thầy Goodwill Wright Bram, cố vấn đào tạo cấp cao iSmart Education. Và chúng tôi cũng rất mong được gặp gỡ các vị ban giám khảo tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh, thưa anh Thiên Vũ. Xin được cảm ơn Duy Và Dương. chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu một vị giám khảo tiếp theo tại đầu cầu Hà Nội, tiến sĩ Nguyễn Thu Lệ Hằng, chuyên gia giảng dạy tiếng Anh, giáo viên trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội. Và sau đây xin được kết nối với đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Dạ vâng ạ, về phía đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi xin được giới thiệu đại diện của ban giám khảo. Chúng tôi sẽ gồm có, xin được trân trọng giới thiệu thầy Trần Đình Nguyễn Lữ, chuyên viên tiếng Anh, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Xin được trân trọng giới thiệu thầy Valentin Bohico, cố vấn đào tạo cấp cao iSmart Education. Xin được trân trọng giới thiệu cô Julia Soloshenko, cố vấn đào tạo cấp cao iSmart Education. Vâng ạ, và ngay bây giờ không để quý vị khách mời và quý vị phụ huynh cũng như là các tài năng nhí của chúng ta phải chờ đợi hơn nữa.
Ngay bây giờ chúng tôi xin được khai mạc vòng chung kết của cuộc thi English Champion 2025. Một lần nữa thì Vũ xin được chúc các thí sinh chúng ta sẽ thật luôn giữ được bình tĩnh, giữ được phong thái của nhà vô địch và hoàn thành thật tốt phần thi của mình nha. Và khi góp mặt trong vòng chung kết này đã là một sự thành công vô cùng rực rỡ và nỗ lực vô cùng lớn, đáng được ghi nhận của các bạn rồi. Hãy tự tin hết mình vì ngày hôm nay các bạn đều là những nhà vô địch đầy tự hào trong lòng cha mẹ, thầy cô và bạn bè rồi ạ. Once again, we would like to wish all of the young champions to stay calm, maintain the demeanor of champions, and complete your competition well. Being present in this final round is already a great success and effort that deserve recognition. So, be confident because today, right here and right now, each of you is a proud champion in the hearts of your parents, teachers, and your friends. Và để đảm bảo chất lượng xuyên suốt của vòng chung kết và đặc biệt là tránh gây sao nhãng đến các thí sinh, giúp các em có được sự tập trung cao độ nhất, thì Duy Dương cũng xin được nhắc nhở nhỏ với các quý vị đại biểu, các quý khách mời và các quý vị phụ huynh hãy giữ điện thoại ở chế độ rung và hạn chế di chuyển ra khỏi chỗ ngồi khi không có việc cần thiết. Xin được trân trọng cảm ơn. To ensure the highest quality throughout the final round and especially to have our contestants stay fully focused without distractions, we kindly remind our guests to switch your phone to silent mode and minimize movement during the competition unless absolutely necessary. Thank you so much for your cooperation. Và tiếp theo sau đây, vòng chung kết của cuộc thi English Champion 2025 do iSmart Education được tổ chức xin phép được bắt đầu. And now, let us officially begin the final round of the English Champion 2025, proudly organized by iSmart Education. Và quý vị thân mến, ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời tiến sĩ Nguyễn Thu Lệ Hằng, chuyên gia giảng dạy tiếng Anh, giảng viên trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ bước lên sân khấu để chuẩn bị cho phần bốc thăm thứ tự thi đấu của các bảng thi ABC. Chúng ta hãy cùng chờ đón xem thứ tự thi của các bảng thi này như thế nào nhé. Và xin mời tiến sĩ Nguyễn Thu Lệ Hằng sẽ chuẩn bị ạ. Và trên màn hình của chúng tôi lúc này xin mời hiện ra 3 ô tương ứng với 3 bảng A, B, C. Và sau đây thì xin mời tiến sĩ Nguyễn Thu Lệ Hằng sẽ lựa chọn bảng thi đầu tiên bằng cách chạm vào màn hình ạ. Xin mời. Vâng, xin được chúc mừng các thí sinh thuộc bảng A đã trở thành các thí sinh đầu tiên bước vào thi đấu trong vòng chung kết ngày hôm nay. Có thể thấy là các bạn đang rất là hào hứng và rất là vui đúng không ạ? Các bạn thí sinh ở bảng A, các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Các bạn ở bảng A đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh đâu ạ? Các bạn sẽ là đội thi đầu tiên đấy ạ, bảng thi đầu tiên đấy ạ. Và tiếp sau đây xin mời tiến sĩ Nguyễn Thu Lệ Hằng sẽ lựa chọn giúp chúng tôi xem là đội bảng thi tiếp theo sẽ là bảng thi nào ạ? Xin mời. Dạ vâng, hai bảng B và C. Bảng nào sẽ thi tiếp theo sau bảng A ạ? Vâng, xin được chúc mừng bảng C đã trở thành bảng thi thứ hai tại cả đầu cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Và chắc chắn rồi, bảng thi còn lại của chúng ta đó là bảng B. Các bạn sẽ là đội thi cuối cùng, những người sẽ đóng vai trò kết thúc vòng chung kết ngày hôm nay. Xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thu Lệ Hằng. Và không biết là tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh thì như thế nào ạ? Khi mà Duy Dương nhìn thấy tên của các bảng thi được xuất hiện trên sân khấu thì các bạn thí sinh tại đây vô cùng hào hứng và háo hức ạ. Không biết là các bạn thí sinh ở đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh thì như thế nào ạ? Xin được cảm ơn Duy Dương rất là nhiều. Các bạn thí sinh ở đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang rất là hào hứng khi biết được thứ tự thi của bảng rồi ạ. Như vậy là chúng ta sẽ có bảng A là bảng thi đầu tiên, sau đó đến bảng C và cuối cùng là bảng B, phải không ạ? Và ngay bây giờ thì chúng tôi xin được mời quý vị sẽ tiếp tục đến với phần bốc thăm tiếp theo để lựa chọn thứ tự thi của từng đội trong mỗi bảng. Và bây giờ theo như thứ tự thì bảng A của chúng ta sẽ là bảng thi đầu tiên, phải không ạ? Ngay bây giờ thì Vũ sẽ được mời hai đại diện của hai đội thi thuộc bảng A ở hai đầu cầu sẽ tiến lên sân khấu để cùng tham gia bốc thăm thứ tự thi cũng như là lựa chọn đề thi của đội mình. Xin trân trọng kính mời. Vâng, như vậy là chúng tôi cũng xin mời đại diện
đại diện của chưa em, hãy chúng ta cùng chờ đợi theo sự hướng dẫn của chúng tôi nhé. Mình đợi đầu cầu bảng A ở đầu cầu Hà Nội miền Bắc cũng sẽ lên sân khấu. Như vậy là đại diện của hai đội ở hai đầu cầu của bảng A đã có mặt trên sân khấu. Và ngay bây giờ chúng tôi xin được mời đại diện của khu vực miền Nam bảng A sẽ cùng chạm vào ô để lựa chọn thứ tự của mình. North, như vậy là đội thi ở miền Bắc bảng A sẽ là đội thi trước. Như vậy đồng nghĩa với đội thi bảng A ở miền Nam sẽ là đội thi tiếp theo. Xin chúc mừng. Và sau đây thì chúng ta cũng sẽ bốc màu của đề thi của đội mình ạ. Và theo thứ tự vừa bốc thăm thì đội thi bảng A của khu vực miền Bắc sẽ là đội thi trước tiên ạ. Và xin mời đại diện của đội thi bảng A miền Bắc, khu vực phía Bắc, bạn sẽ chọn màu cho đề thi của đội mình ạ. Xin mời. Vâng, và đó là màu vàng, Yellow Topic for the North Team in Group A. Như vậy là đội miền Bắc của bảng A đã lựa chọn đề thi màu vàng. Và bây giờ thì xin mời đại diện của đội thi miền Nam sẽ lựa chọn hai ô còn lại nhé. Ô bên trái hoặc là ô bên phải em nhé. Bạn đang lấy sự tư vấn của các thành viên trong đội và bạn đã chọn ô ở bên trái. Như vậy là đề thi của các bạn là đề thi màu cam. Xin được chúc mừng. Như vậy xin được nhắc lại, đội thi đầu tiên là đội thi miền Bắc bảng A đã lựa chọn đề thi màu vàng. Đội thi thứ hai là đội thi miền Nam bảng A lựa chọn đề thi màu cam. Xin được chúc mừng các bạn. Xin mời các bạn cùng quay về vị trí, về chỗ của mình để cùng chuẩn bị đến với các phần chuẩn bị. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục phần bốc thăm thứ tự thi của các đội ở bảng C thi thứ hai và bảng B thi thứ ba quý vị nhé. Ngay bây giờ chúng tôi xin được mời đại diện của hai đội miền Bắc và miền Nam của bảng C phải không ạ? Dạ bảng C ạ. Đúng rồi, bảng C là bảng thi thứ hai sau bảng A. Xin mời đại diện của bảng C ạ. Xin mời đại diện đội thi miền Nam của bảng C tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng tiến lên sân khấu. Dạ vâng, khoan. Please stand by. Và bây giờ thì hồi nãy ở bảng A thì đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh đã lựa chọn trước rồi. Và bây giờ lượt lựa chọn tiếp theo sẽ đến từ đầu cầu miền Bắc của bảng C nhé. Xin mời ạ. Rất là thú vị, xin chúc mừng. Như vậy là lựa chọn của đội thi miền Bắc ở bảng C đã lựa chọn vào ô là North. Như vậy là đồng nghĩa chính đội của các bạn sẽ là đội thi trước tại bảng C. Xin chúc mừng. Và như vậy đồng nghĩa các thí sinh của đội miền Nam bảng C sẽ là đội thi tiếp theo. Xin chúc mừng các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần lựa chọn đề thi. And now it's time for the North Team in Group C to pick their topic. Và sau đây thì chúng tôi xin được hiện ra 3 lựa chọn đề thi cho các bạn tương ứng với 3 màu sắc khác nhau. Xin mời đội thi khu vực phía Bắc bảng C, chúng ta sẽ lựa chọn ạ. Trái, phải hay là giữa đây ạ? So we have 3 colors for 3 topics. Blue topic. Vâng, bộ đề thi màu xanh ạ. Như vậy là đội thi miền Bắc của bảng C đã chọn đề tài màu xanh. Và bây giờ xin mời đội thi của miền Nam bảng C sẽ lựa chọn 2 ô còn lại bạn nhé. 2 ô ở giữa hoặc là ở bên phải của bạn. Orange topic. Xin được chúc mừng. Như vậy là đội miền Nam của bảng C đã lựa chọn đề thi màu cam. Orange topic. Congratulations. Xin được cảm ơn các bạn. Vâng, và cuối cùng chúng tôi xin mời hai đội thi hai miền của bảng B sẽ cùng tiến lên sân khấu để bốc thăm cho thứ tự thi trong bảng và lựa chọn đề thi của mình. Xin trân trọng kính mời. And I would like to invite our team from Group B to the stage to choose your order, a performance and your topic.
Vâng, và theo như thứ tự lần lượt thì ngay bây giờ chúng tôi xin được phép mời bạn đại diện của đội miền Nam, bảng B sẽ lựa chọn thứ tự thi của mình. Xin mời bạn. And now the order of the performance in Group C. Left or right? Các bạn đội thì đều các bạn hãy chọn bên phải đi ạ. No. Vâng, và như vậy là đội thi ở miền Nam đã lựa chọn vào ô North. Như vậy là đồng nghĩa tại bảng C, các bạn thí sinh ở miền Bắc sẽ thi trước và sau đó sẽ là đội ở miền Nam của bảng C nhé. Xin được chúc mừng ạ. Vậy thì ngay bây giờ xin mời đội miền Bắc của bảng C sẽ lựa chọn đề thi của mình. Vâng, có lẽ là các thí sinh ở miền Bắc của chúng tôi vô cùng phấn khích khi trong cả 3 bảng, tất cả các bạn thí sinh đều sẽ là những người tiên phong thi đầu tiên. Và ngay bây giờ thì đội thi khu vực phía Bắc bảng B sẽ lựa chọn màu đề thi cho mình ạ. Xin mời bạn ạ. Vâng, rất là tuyệt vời, bạn đã cúi chào các quý vị khán giả ạ. Và bạn cũng đã chọn Yellow Topic màu vàng. Congratulations. Alright, và như vậy còn 2 ô ở giữa và bên phải cho đội thi của miền Nam của bảng B. Xin mời. Blue Topic. Như vậy là cái thí sinh bảng B của miền Nam đã lựa chọn đề thi màu xanh. Congratulations. Xin được cảm ơn các bạn rất nhiều. Thank you so much. Thank you. Please come back to your seat. Vâng, như vậy là phần bốc thăm thứ tự thi của các đội trong bảng cũng như là lựa chọn đề thi đã hoàn thành. Ngay bây giờ chúng tôi xin mời tất cả quý vị đại biểu, quý vị khách mời và quý thầy cô ban giám hiệu, quý thầy giáo, quý phụ huynh và các em thí sinh. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với vòng chung kết của cuộc thi English Champion 2025 do iSmart Education tổ chức. Và như vậy, theo thứ tự thi của chúng tôi, bảng A sẽ là bảng thi đầu tiên và đội thi đầu tiên là đội thi của miền Bắc phải không ạ? Vâng, thưa anh Tiên Vũ, đội thi đầu tiên sẽ là đội thi bảng A thuộc khu vực phía Bắc. Không biết là đội thi bảng A khu vực phía Bắc của chúng ta các bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready guys? Are you ready for the final round today? Yếu thế, lại một lần nữa thật khí thế nhá. Are you ready? Yeah. Rồi, và ngay sau đây thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ đội thi đầu tiên thuộc bảng A khu vực phía Bắc. Xin mời các bạn sẽ lên khu vực chuẩn bị và nhận đề thi của mình ạ. Xin mời. And now we will meet our first team in Group A in the North. And now we will reveal the topic. Và các bạn đã lựa chọn được Yellow Topic, đề thi màu vàng. Và xin mời các bạn thí sinh, chúng ta sẽ ngồi vào vị trí của mình để chuẩn bị cùng hướng lên màn hình và theo dõi đề thi được tiết lộ là gì. Và sau đây thì các bạn cũng sẽ có 15 phút chuẩn bị sau khi chúng tôi công bố đề thi. Và sau đó là 12 phút để thuyết trình cũng như là 6 phút để Q&A phản biện cùng với các thành viên ban giám khảo. Và xin mời đề thi ạ. Eating habits, healthy habits today for healthier tomorrow. And this is your topic. Và 15 phút của các bạn bắt đầu. And now the 50 minutes start right now. Vâng, như vậy là các thí sinh miền Bắc của bảng A đã chính thức đến với 15 phút chuẩn bị cho phần thi của mình. Và kính thưa quý vị, trong lúc chúng ta chờ đợi phần chuẩn bị thi của các bạn thì ngay bây giờ cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị đang có mặt tại đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta sẽ cùng hướng mắt về màn hình của sân khấu để cùng xem một đoạn video giới thiệu về cuộc thi English Champion 2025 quý vị nhé. And now please draw your attention to the screen to watch a video clip about English Champion 2025 competition. 3, 2, 1, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students. Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide.
witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English champion 2024. 2025 English champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores, encouraging students to speak their minds, raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation. Chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for iSmart? Toàn cầu hóa cùng sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ đặt ra những yêu cầu mới về năng lực cho thế hệ tương lai. Để thành công trong kỷ nguyên mới, trẻ cần được trang bị những kỹ năng và tư duy mới để phát triển và làm việc trong môi trường quốc tế. Vì vậy, thành thạo ngôn ngữ toàn cầu, tiếng Anh là điều kiện bắt buộc, nhưng chưa đủ. Ba mẹ cần trang bị cho con thêm những kỹ năng công nghệ số, làm việc nhóm, sáng tạo, giao tiếp và giải quyết vấn đề để có thể trở thành công dân toàn cầu. Trao quyền cho con tự tin chinh phục thế giới. iSmart tiên phong ứng dụng công nghệ vào giảng dạy tiếng Anh qua môn toán và khoa học. Chương trình giúp con vừa học tốt tiếng Anh, vừa phát triển toàn diện về kỹ năng và tư duy. Thành lập từ năm 2013, iSmart Education là một trong những thành viên trực thuộc tổ chức giáo dục Equest, một trong những tổ chức giáo dục tư nhân lớn nhất Việt Nam với hơn 20 đơn vị thành viên, với sự đầu tư từ KKR, một trong những quỹ đầu tư lớn nhất thế giới. iSmart tự hào là đơn vị tiên phong dạy tiếng Anh qua toán và khoa học, đồng thời là đơn vị dẫn đầu mang đến những giải pháp và công nghệ giáo dục tiêu chuẩn quốc tế phù hợp với người Việt Nam. Qua hơn 12 năm hoạt động và phát triển lớn mạnh, iSmart bước đầu đạt được những thành tựu nổi bật. Được giảng dạy tại hơn 500 trường từ tiểu học đến trung học cơ sở trên toàn quốc, với hơn 120.000 học sinh và 1.000 hoạt động ngoại khóa dành cho học sinh hàng năm, từ đó mang lại kết quả ấn tượng. 83% học sinh đang từng bước cải thiện khả năng ngoại ngữ, 94% học sinh được cải thiện khả năng tư duy chủ động sáng tạo. Đó là những con số thiết thực và ấn tượng trên hành trình iSmart thực hiện sứ mệnh đưa tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai tại Việt Nam, góp phần chuyển đổi kỹ thuật số ngành giáo dục và trau dồi tư duy chủ động trong dạy và học.
iSmart luôn tập trung vào chất lượng và hiệu quả học tập với những cam kết. Hệ thống học tập thông minh và ứng dụng công nghệ hiện đại. Chương trình tiệm cận phương pháp STEM. Liên thông phổ thông quốc tế tích hợp đầu ra với các trường quốc tế Mỹ. Được chứng nhận bởi Cornell, một trong những tổ chức kiểm định giáo dục lớn nhất thế giới. iSmart áp dụng và liên tục cập nhật phương pháp học tập hiện đại như học tích hợp nội dung và ngôn ngữ, lấy học sinh làm trung tâm, lớp học đảo ngược, tích hợp hài hòa giữa các nhóm kỹ năng giúp trẻ có được kiến thức cần thiết trong thời đại 4.0, đồng thời hoàn thiện các tư duy phản biện, sáng tạo, giải quyết vấn đề, giao tiếp. iSmart mang đến 3 chương trình học phù hợp với đa dạng đối tượng và khu vực. Apro, trải nghiệm không gian học tập hiện đại, sáng tạo với 100% các tiết học trực tiếp. iFlex, đa trải nghiệm với 50% thời gian học trực tuyến, 50% học trực tiếp tại lớp học iSmart. iTouch, vượt mọi rào cản địa lý trong học tập, 100% học trực tuyến trên nền tảng công nghệ tiên tiến. Đồng thời, iSmart cũng là đơn vị tiên phong áp dụng mô hình giáo dục hybrid tại Việt Nam. Hybrid là mô hình đào tạo tiên tiến trên thế giới, kết hợp hiệu quả giữa việc học trực tiếp và trực tuyến mà vẫn đảm bảo chất lượng chuẩn quốc tế. Song hành cùng chương trình học, iSmart cung cấp hệ thống học tập tiếng Anh toàn diện đến các con. IDG, hệ thống bài giảng số chuẩn chương trình quốc tế cùng học liệu phong phú, giúp con ứng dụng ngữ cảnh thực tế, khơi dậy hứng thú và niềm say mê học tập của con. Thiết bị giảng dạy thông minh theo công nghệ hiện đại, mở ra không gian học tập đầy cảm hứng, sáng tạo. Với hơn 10.000 chủ đề kiến thức toán học, khoa học cho con ôn tập thực hành. Hoạt động ngoại khóa sáng tạo, sân chơi kiến thức bổ ích giúp kích thích khả năng sáng tạo của con và phát triển tư duy kép. Hệ thống đánh giá năng lực trực tuyến giúp bố mẹ và con theo dõi, đánh giá quá trình học tập. Kỳ thi học thuật quốc gia quốc tế giúp con chinh phục kiến thức và kỹ năng mới, sẵn sàng hội nhập quốc tế. Cùng với đó, chương trình iSmart được công nhận bởi các tổ chức uy tín tại Việt Nam và quốc tế. Mọi thành công đều bắt đầu với nền tảng giáo dục vững chắc từ hôm nay. Hãy để iSmart đồng hành cùng con, trở thành thế hệ công dân toàn cầu trong tương lai. iSmart bứt phá giới hạn, kiến tạo tương lai. Tiếng Anh nâng tầm với mô hình học tập đa tương tác. Tương lai nâng cấp với chương trình tiệm cận STEM. Làm chủ công nghệ với hệ sinh thái giáo dục toàn diện. Chất lượng quốc tế đã được kiểm định bởi Cornell. All right. So we still have like 6 minutes for the preparation time for the team in Group A. So now we will have a mini games for our contestant in Ho Chi Minh City. All right. So this is the guess the word game. So it's very simple. So we will project a word on the screen with the number of the digit with the blank square blanks. And we also have the photos, and we also have the hint, the sentence hint for all of you to guess the word. So now we will try to guess the exact word, and if you have the correct answer, you get a prize from the organizer. Và bây giờ thì trong lúc chờ đợi chỉ còn khoảng 5 phút nữa thôi, chúng tôi sẽ có mini game cho các bé nhé. Đó, nhiệm vụ các bạn sẽ là đoán từ đó là từ gì. Chúng tôi sẽ để cái số thứ tự, số ô của từ ở trên màn hình, sẽ có hình ảnh cũng như là một câu gợi ý. Nhiệm vụ các bạn là đoán ra từ đó là từ gì các bạn nhé. Alright, so the first question. Who have the answer? Please raise your hand. Alright, so what is? Alright, maybe sẽ cho các bạn ở phía dưới đi, các bạn đội thi cùng chuẩn bị đi nhé. Who has this? Okay. What is the answer? What is the word? Pineapple. Pineapple. Oh, we can see a photo of apple, and you guess the word is pineapple. Is this the correct answer? Is your final answer? Final answer? Yes. The final answer is pineapple. Is it the correct answer? Pineapple, exactly. Wow, congratulations and a prize for you, a gift for you. Wow, so clever and so quick.
Thank you so much. And now, the next question. Có những bạn dơ sẵn luôn. Alright, what is the word? A small cake with icing. Alright, cô bé rất là dễ thương ở đây. So, what is your answer? My answer is a cupcake. Cupcake or a cupcake? Cupcake. Cupcake is the correct answer. Thank you. Congratulations. So quick, and a gift for you. Okay. And now for these two lines and also this line. The third question. All right. What it is? Handsack. Handshake. Wow. Exactly. Wow. You're so intelligent. All right. So we still have 2 questions. And the 4th word over there. Okay, the girl with the glasses. All right. So, a sea creator. What is it? Well, I think the answer is a jellyfish. Jellyfish. Yes. This is a final question for your final answer. Yep, that's my final answer. The final answer in jellyfish is the correct answer. Oh my God. I hope the questions is more and more difficult for our contestants because they are all so intelligent and so quick. And all right, over there, maybe a boy. All right. Okay, the boy with the face mask. All right. So what is the word? Brainstorm. Brand. You see the brand and a storm, so it's a brainstorm. Wow, very easy, and exactly. Wow, congratulations. So we just have like 5 questions, so please. Vâng, xin được cảm ơn các bạn rất nhiều. Như vậy là các bạn đã có những cái phần thể hiện phải nói là rất là tuyệt vời trong cái mini game của chúng ta. Và chúng ta còn khoảng hơn 2 phút nữa để đến với phần thi đầu tiên của đội thi ở miền Bắc của bảng A. Như vậy trong lúc chờ đợi thì you want to say something? All right. What is your feeling? What is your team? All right. You have what? You have a oh. All right. All right. So you are the team A, right? Oh, you're team B or what? Is this like you prepare a lot of document, right? We just have 5 questions. Sorry. So how you feel right now when you are in the preparation time for your team in this contest? How you feel right now? I feel so bad. It's so bad. You mean nervous, right? Don't worry. You have your friends. You have your teamwork. You have your teammates. So everyone can go together and get the best result. Okay? Okay. Thank you so much. Và như vậy chúng ta chỉ còn khoảng 1 phút nữa thôi. Có lẽ là chúng ta hãy cùng chuẩn bị tư thế sẵn sàng để đến với phần thi đầu tiên của các bạn thí sinh tại miền Bắc của bảng A, đúng không ạ? Các bạn thí sinh bảng A của miền Nam của chúng ta đang ngồi ở đâu ạ? Đội thi đầu tiên tại đây của chúng ta. Wow. Các bạn là đội thi đầu tiên. So 1, 2, 3. So, wow, okay. Các bạn sẽ chuẩn bị đến với phần mở đề thi của các bạn đấy. Cho nên là chúng ta hãy cùng hết sức tập trung nhé, để cùng chuẩn bị nhé. Các bạn sẽ có 15 phút cho phần chuẩn bị ạ. Alright, so with 40 seconds left. Alright. Và như vậy chỉ còn khoảng 30 giây nữa thôi. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chuẩn bị kết nối trở lại với đầu cầu Hà Nội để chúng ta sẽ cùng đến với phần thi đầu tiên tại vòng chung kết của chúng ta với đội thi đến từ miền Bắc của bảng A sau 15 phút chuẩn bị của các bạn. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chuẩn bị để cùng kết nối lại với đầu cầu Hà Nội nhé. Đầu cầu Hà Nội vẫn còn đang giao lưu rất là hào hứng các bạn ạ. Rồi, 3, 2, 1. Time's up! Như vậy là hết 15 phút chuẩn bị cho các bạn thí sinh bảng A của khu vực miền Bắc. Và chúng ta hãy cùng chuẩn bị đến với phần thể hiện đầu tiên tại vòng chung kết của chúng ta ngày hôm nay. Các bạn thí sinh của bảng A Với miền phần thi Bắc. của đội thi đầu tiên thì chúng tôi cũng đã có một thông điệp
từ đội thi ở khu vực bên dưới là một cái lời chúc hay một cái slogan gì cho tất cả các đội thi được không ạ? Xin mời. I hope every team will perform supercalifragilisticexpialidociously. Okay, thank you so much. And now our first team in the north is ready. And we also would like to connect with Ho Chi Minh City to call upon to the stage the next team in the group A to reveal their topic. Dạ vâng ạ, bây giờ thì xin được mời các thí sinh của bảng A khu vực miền Nam sẽ cùng tiến lên khu vực chuẩn bị để các bạn sẽ mở đề thi của mình và đến với 15 phút chuẩn bị. And I would like to invite Team A in Ho Chi Minh City to get in your position to prepare to open your topic, and then you have 15 minutes of preparation. Dạ vâng, các bạn đã đến với khu vực chuẩn bị của mình rồi ạ. Mọi người hãy set up mà mọi thứ cho các bạn sẵn sàng và sau đó các bạn sẽ cùng hướng mắt lên màn hình để cùng đến với topic của mình. Is everything okay now? Ta cùng chờ đợi trong chốc lát nhé, để bộ phận kỹ thuật của chúng tôi sẽ chuẩn bị cho các bạn laptop cũng như là mọi thứ sẵn sàng để các bạn chuẩn bị đến với phần mở đề thi và cùng đến với 15 phút chuẩn bị của các bạn. Dạ, xin hỏi là các bạn đã sẵn sàng chứ ạ, bộ phận kỹ thuật ạ? Dạ vâng ạ. So it's like 1 second for double check for the laptop, right? Okay. Alright. Như vậy là các thí sinh của bảng A miền Nam đã sẵn sàng và bây giờ xin mời các bạn please draw your attention to the screen to open your topic. Đề thi của các bạn là đề thi màu cam bảng A. Alright. Your topic: scoring at school, a tool for success or a source of stress. This is your topic. And now, alright, you ready for 50 minutes of preparation? 15 phút chuẩn bị cho các bạn. 3, 2, 1, bắt đầu. Vâng, và đầu cầu khu vực phía Nam thì cũng đã có được đề thi của mình. Và tại đầu cầu khu vực phía Bắc thì các thí sinh của chúng tôi cũng đang chuẩn bị rất là sẵn sàng rồi. Và trước khi đến với phần thi của các bạn thí sinh đầu tiên của phía Bắc bảng A thì chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu và chào đón cô Quang Thị Hoàn, chuyên viên tiếng Anh Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội đã đến với chương trình ngày hôm nay và cũng sẽ giúp cho chúng ta tìm ra những ngôi vị cao nhất của cuộc thi iSmart English Champion 2025. Và bây giờ không biết là các thành viên trong đội bảng A khu vực phía Bắc các bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready? Yes. And now your 12 minutes of presentation starts. Good afternoon, everyone. My name is Xuân Hiếu, a member of Team A18 with a total of 4 members. Other members will have the task of presenting their views related to the presentation topic. I'm the first speaker, he is the second speaker, he is the third speaker, and Thắng will be the last speaker to conclude our presentation. Before we start our presentation, we would like to thank iSmart Education for giving us a wonderful chance to participate in this competition. Today, we are very happy to be here at the English Champion Be Global 2025 to tell you about a topic that is very important: eating habits. Eating habits are the behaviors and patterns of what, when, and how we eat. What we eat every day directly affects our health, energy, and future. If we choose healthy foods today, we will have a stronger and better life tomorrow. In
Vietnam, nutrition is still a challenge. Many people do not eat enough fruits and vegetables, and unhealthy eating habits are becoming more common. Poor nutrition could cause heart disease, diabetes, obesity, and weak immune systems. To improve our eating habits, we need to make conscious and informed choices. If we make the right food choices today, our future health will be so much better. Let's dive in and learn together. Now, let's welcome the next speaker, Minh, who will talk about some nutrition facts in Vietnam and unhealthy eating habits and effects. Thank you, Xuân Hiểu. Good afternoon, everyone. I am Minh and I'm second speaker of the team. As Hiểu mentioned about eating well is important for a healthy future, but in Vietnam, many people still have unhealthy eating habits. Now, let's take a look at the screen and see some shocking facts. 1 in 5 children under 5 years old are too short for their age because of poor nutrition. More than 76% of people don't eat enough fruit and vegetables. But this is a shocking part. From 2002 to 2018, sugar use in Vietnam increased 7 times. That is a big change. These numbers show us that we are eating the wrong way. We eat too much fast food, fried food, and snacks. We drink too many sweet drinks like soda and milk tea. We often eat while watching TVs or using phone. Some students skip breakfast or eat late at night and don't drink enough water. We choose cheap and candy instead of fruit or nuts. These habits can make us tired and weak. They can also cause weight gain and serious health problems. They can also affect our brain to not focus on studying. This is not just a problem for adults. We students are also affected. What we eat today will shape how we grow, how we feel, and how we live in the future. So, what should we do? Let's learn how to change step by step. Please welcome our next speaker, Tuệ Nhi, who will share what school, parents, and the general can do and how students can make a better choice every day. Thank you. Thank you so much, Minh. Good afternoon, everyone, and thank you for coming here today. My name is Tuệ Nhi. I'm very glad to be the third speaker and the leader of Team A18. Before I start my presentation, I would like to thank you all the members from iSmart English Champion B Global 2025 for giving me and my teammates a wonderful chance to participate in the contest for today. As Minh has said about some nutrition facts in Vietnam and unhealthy eating habits and their effects, today I'm going to talk about working together for healthier eating habits and how students can make healthier choices. Coming up first, we have working together for healthier eating habits. Eating habits won't change alone. Schools, parents, governments, and individuals must work together. What schools can do? School is a very big role in helping students changing their eating habits. So, what can they do? They can teach students nutrition facts by lessons and activity. By teaching students about nutrition facts by lessons and activity, students will know more about how harmful the effect of fast food is. Secondly,
The chef at the cafeteria can also make nutritious meals at the cafeteria and try to make less meat consumptions, because I just heard that eating too much protein is not good at all. What parents can do? Parents is also a big role in helping their kids changing their eating habits. Here are some of the best ways that parents can. Parents can limit fast food as much as possible. Families should take time to explain about fast food and how healthy they are. Their kids will soon understand about it. What the government can do? You know that fast food is really dangerous and it can lead to many diseases. So government can help the people by tell schools to check students health, to monitor them, to see if they consumed enough fast food, to see if they had consumed enough nutrition. Encourage food companies to reduce the amount of sugar. So I see that if you know how to deal with it properly, everyone can change it. Let's move on to the next thing. How students can make healthy choices. So how can students make healthier choices? Each of us can take responsibility by just doing some simple but effective ways so that they can change. Students can have a balanced diet with enough nutrition every day. This will help the student to become more strong, and students can also exercise, say no to fast food. Because fast food is not good, especially fried food. Now, I have a quotation to say to you all. The greatest wealth is health. So what does this mean? If you take care of your health every day, your wealth is the biggest health. Now, please welcome the last speaker, Thắng, to conclude and summarize all of our ideas. Thank you for listening to my speech. Okay, thank you, Tuệ Nhi. I'm Minh Thắng. I'm the last speaker of the team. Xuân Hiếu, Hiểu Minh, and Tuệ Nhi, that's my teammates, and they are share the important idea about eating habits. What you eat today directly refers to the health and the future. If you eat well today, you can feel better and live longer in tomorrow. To make this happen, we need help from the parents, schools, and the government. Even the small actions can make a big difference, like drinking more water, eating more fruit, and cutting down of junk food. And me, I am a student, a young person, but I believe in a brighter future. But it will not easy to choose a healthier choice. Remember that easy doesn't build change. Easy doesn't build it. Oh. But it will not easy to choose a healthier choice. Remember, easy doesn't build change. Easy doesn't build greatness. So, once again, Team A18 want to thank you from the bottom of our heart to the generous sponsors, teachers, and friends that are sitting here to listening to our competition and give we a chance to participate. Let's eat healthier, live well, and build a better future. Thank you for listening and goodbye. Congratulations! The first team in the North in Group A. You have excellency completed your performance today. And now it's time for you for the Q&A sessions with our judges. Và sau đây chúng tôi xin được mời những câu hỏi tới từ các vị giám khảo tại khu vực phía Bắc ạ.
Good morning, beautiful boys and girls. Congratulations on such outstanding performance. And this is my question for you. Imagine you could set a healthy menu for your family at the weekend. Could you suggest some healthy food choices? Do you need to listen again? Yes. Okay, so this is my question. Imagine that you could set a healthy menu for your family at weekend. Could you suggest some healthy food choices? Okay, Nhi, please. I would like to suggest some healthy choices, like in breakfast, you could just have some bread, some milk or orange juice, eggs, and bacon. I think that would be a good breakfast. And maybe in the lunches time, parents are kind of too busy, so normally they would go out and buy fast food. But if parents are not busy, they can make some salad for their kids, and they can make some salad for their kids and sandwiches, so that they can have enough nutrition. In the evening, the parents could have prepared their children peas, a little bit of protein, grains, and nuts, yogurt maybe as a dessert as well, and they could have some orange juice, milk, or water. That is my answer. Thank you. Yeah, I'm so happy with your answer. You are really like an expert in nutrition. Congratulations again, Group A. You did a very good job. Thank you, our judges from the north. And now we would like to hear some questions from our judges in the south to the first team in the Group A. Hello, little boys and girls. I was really impressed by your presentation. One of you mentioned drinking more water. I would like to ask whether you drink water every day, or you drink some kind of Coke or 7-Up, or what do you often drink? Please. My answer is we need to drink water every day, because if we don't drink water every day, we will get thirsty and tired. Like we will very hurt, and it will hard to sleep in the night. Okay. Thank you. I can see that some young kids like drinking Coke. Is it a good idea to drink too much Coke every day? And what is your advice, please? Nhi? I think that drinking water is better than Coke, because Coke, the companies put in too much sugar, like soda, and drinking it will lead to heart diseases and obesity, which is a very bad result for drinking too much Coke. Drinking water will help every day, because water is good, and kind of like it and it's found from mineral. It's also good as well. Drinking water will help us to be stronger, and drinking too much Coke will let us to be too tired. And that is my answer. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Do we have any questions from the judges? So, once again, congratulations. Oh, okay, we have one question. From the Hello, south. my dear friends. It's a pleasure to see you. I have a question to Mr. Hugh. Mr. Hugh, can you please name a food with a lot of protein in it? Mr. Hugh? Son Hugh? Hiếu. Nguyễn Xuân Hiếu. My answer is
beef, Beef, meat, is meat, and pork. Pork. Huh? Pork. Pork. Beef or great. Miss Nee, tell me please, why is too much protein is not good for you? Miss Nee. Consuming too much protein and did not eat any nutrition at all will our body kind of like will be growing fat and then hard to sleep, will only and having not enough energy as well. Thank you. Thank you. Okay, thank you so much all the judges, and once again congratulations the first team in the group A in the North. Thank you so much. You have very outstanding performance today. And now it's time for you to return back to your seats and watch the other performances from other team. Thank you. Và quý vị thân mến, một lần nữa xin được chúc mừng đội đầu tiên thuộc khu vực phía Bắc bảng A đã hoàn thành xuất sắc phần thi của mình. Và bây giờ thì đội thi tiếp theo tại khu vực phía Nam của chúng tôi cũng đã chuẩn bị sẵn sàng trong cánh gà rồi. Và trước tiên thì chúng tôi cũng muốn mời đội thi tiếp theo của bảng C tại khu vực phía Bắc sẽ lên khu vực chuẩn bị và nhận công bố đề thi của mình ạ. Vâng, xin được cảm ơn. Và bây giờ chúng tôi xin mời đội thi miền Nam của bảng A sẽ cùng Thank you chuẩn so bị much. tiến ra sân And now khấu. we would like to invite the first team in the North in the group C to be ready. Yeah. Và các bạn cũng đã lựa chọn bộ đề màu xanh thuộc bảng C. Và sau đây xin mời các bạn ngồi vào vị trí chuẩn bị. Và khi mà các bạn đã sẵn sàng thì chúng ta sẽ cùng hướng lên màn hình để cùng theo dõi đề thi của các bạn. Không biết là đội thi đầu tiên thuộc bảng C khu vực phía Bắc các bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready guys? Yes. Okay, now let's count 3, 2, 1. This is your topic. Green fashion. Where your clothes come from and where they go after use. Và đây là đề thi của các bạn. Sau đây, xin phép được quay trở lại với đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh, khu vực phía Nam để đến với phần thi tiếp theo. Xin mời. Vâng, xin được cảm ơn Duy Dương. Như vậy là tất cả đã sẵn sàng phần thể hiện, phần thi của đội miền Nam bảng A cũng như là 15 phút chuẩn bị cho đội miền Bắc bảng C. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready? Yes. So we will count down from 5 and you will start. Và chúng ta sẽ cùng đếm ngược nhé, để cho các bạn tại miền Nam bắt đầu phần thi cũng như là các bạn tại miền Bắc bắt đầu 15 phút chuẩn bị của các bạn. 3, 2, 1, let's go! Good afternoon, everyone. How are you today? We are Group A34 and it's our pleasure to represent junior schools from across Vietnam at the English Champion today. Allow us to introduce ourselves. Trương Hồng Thi from Lê Quý Đôn Junior School. Nguyễn Minh Duy from Âu Cơ Junior School. Lê Duy Khánh from Trần Thị Bở Junior School. And myself, Đoàn Minh Vũ from Trường Thạnh Junior School. Today, we are excited to share our presentation on the topic. Scoring a score. Is it helping us succeed or is it making us stress? This is a subject close to our hearts as students. We believe our presentation will inspire fresh opinions on how to approach the topic, school score. Thank you for your attention and let's start. A common question we ask ourselves is what makes us answer a score? According to 2021 study published in the Psychological and Education Journal,
various factors contribute to student anxiety, such as relationship with classmates, communication with teacher, school facility, and overall school safety. However, the most significant contributors to student anxiety are score and exam, affecting 91% of students in Vietnam. Another study from the journal in 2019 found that 76.4% of students show signs of stress and nearly 38.2% of students have very serious stress. However, only 30% of students really understand about stress and how to handle it. This shows that many students need more help and support from school, parents, and society. If we fail to address this issue properly, stress status of students will become more and more serious. Now, we understand the anxiety of students at school. In the next part of the presentation, my friend here will share with you more about what score is and the solution and the positively thinking about score. Thì Duy Khánh, the stage is yours. Hi everyone. My name is Trương Hồng Thi. Today I am going to talk about what is a score. As we can, a score is the number of points, goals, or marks you get in a game, test, or sport. A score shows how well you do in something. There are many reasons that schools use score. First, school use score to check understanding. Score help teachers know how much students understand the lesson. Second, schools use score to find strengths. When students get a high score, it shows what they are good at. Third, scores show what students have practiced. A low score helps teachers and students know what to study more. Next, score can show progress. Score show if a student is getting better over time. Lastly, score help to give feedback. Score helps students and parents understand how well the student is doing in school. Thank you for listening. Next, I would like to invite you to talk about small scoring and alternative learning check. Hello everyone, my name is Duy. Today I'm talking about how teachers use score effectively at school. Third, teacher look at why you're instead in a topic or if something makes it hard for you to focus.
They can also learn by hearing you tell a story about what you've learned, or by watching you work with friends to create group projects like mini game like Kahoot or Duolingo. And next is Khan. He is talk come to new me. Hello everyone. It's super important to learn from our mistakes. Mistakes aren't failures. They're actually some of the best teachers we have. There's a quote I love. Successful people aren't those who never make mistakes, but those who never repeat the same mistake twice. Okay, back to the main. In the end, scores are just one part of learning. What the matter most, you keep trying and enjoy learning new things. Remember, scores do not show everything about you. All right, congratulations to our team. We still have like 3 minutes, so please stand by. We still have 3 minutes. You want to say something more to our churches and to everybody? No? Yes. All right, so this is a great presentation. And now we listen to the comment from our churches. Oh, you want to? All right. Thank you for your attention. All right. That's all for your presentation. All right. Yes. Thank you so much. Thank you. And now we move to the question from our churches in Ho Chi Minh City. One question, please. All right. Dear participants, thank you very much for this performance. I believe everyone would find the topic really challenging. So my question is, what can you do to feel less nervous before your test? Let me repeat my question. What can you do to feel less nervous before your test? Thank you for your interesting question. In my opinion, if I have a never before the test, exam, I will go to the park, or I will play some sports with my parents, and I will eat some nice food such as candy and cake. All right, so you would relax before, right? Yes. Oh, thank you so much. All right, thank you so much for the question and the answer. And now we will have 2 questions from our churches in Hanoi. Hello. Congratulations on completing your speech. You are very brave. Now, the topic is challenging, and my question for you is, if you achieve a score and you are quite happy with that, but your parents are not happy, they expect you to get higher scores. So how would you explain to your parents? Okay. Would you please, can you explain your question? Because it's a little bit for me and my team. Okay. If my question is, if you achieve a good score, you think it's a good score, and you are happy with that score, but your parents are not happy. They want you to get a higher score. So what would you say to your parents? Thank you for your explain. In my opinion, if my parents say that, I will explain.
I am trying my best. It's our question, the answers. Thank you. Thank you. Thank you. Is there any members want to answer this question? You? No? Okay, so now we move to the second question from our churches in Hanoi. To say congratulations on a very difficult topic to start with. So my question for you is, do you think scores at school are the most important goal? Why or why not? Would you like me to repeat my question? So do you think scores are the most important thing at school for you? Yes. Can you tell me why you think that? Thank you for your question. In my opinion, score is really important to our student. Every student needs score, high score, because if we have a high score, our parents will give us presents, or the teacher will cheer us. But if we have a slow score, parents and teacher will angry with us. So it's really important to our life. Thank you for an amazing answer. Well done. Thank you so much for your answer. Interesting. All right. So we still had like 1 minute for the Q&A section. You want to say something more, like a great thing to your churches or to our viewers in the final? I hope my answer can explain all your question. Thank you. All right, thank you so much and congratulations for your performance. Our team A from Ho Chi Minh City. Congratulations. Thank you. Xin được cảm ơn các bạn rất nhiều. And now you can come back to your seat and enjoy the next part of the competition. Thank you. Một lần nữa xin được chúc mừng. Thank you so much. And now follow your friends to your seat. Thank you. Mừng đội thi thứ 2 của bảng A tại khu vực phía Nam đã hoàn thành xuất sắc phần thi của mình và có phần trả lời câu hỏi Q&A cùng với các thành viên ban giám khảo rất là tuyệt vời. Và ngay sau đây thì chúng tôi cũng sẽ chuẩn bị đến với phần thi tiếp theo của đội thi đầu tiên thuộc bảng C. Và trước đó thì chúng tôi cũng xin được mời đội thi tại khu vực phía Nam thuộc bảng C cũng sẽ tiến lên khu vực chuẩn bị và đến với đề thi mà các bạn đã lựa chọn ạ. Xin mời. Vâng, xin mời các bạn team bảng C của thành phố Hồ Chí Minh của miền Nam sẽ cùng tiến lên khu vực chuẩn bị mở đề thi ạ. Xin mời các bạn. And I would like to invite team C in Ho Chi Minh City to go to the preparation position. And now we will open your topic. Các bạn đã lựa chọn đề thi màu cam, các bạn của bảng C. Và sẽ cùng chuẩn bị vài giây để các bộ phận kỹ thuật của chúng tôi giúp các bạn sẵn sàng để đến với đề thi của mình. Now just 1 second to your topic. And now your topic is respecting differences. How much do you know about the diversity in Vietnam? This is your topic. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chuẩn bị đến với phần đếm ngược để cho đội thi của bảng C ở khu vực miền Bắc sẽ bắt đầu và đội thi khu vực miền Nam của bảng C đến với 15 phút chuẩn bị. Xin mời Duy Dương ạ. Hãy cùng chào đón các thành viên của đội khu vực phía Bắc bảng C. Xin mời. And now we have the members of all the team in the group C in the North. Are you ready for the performance today? Are you ready, guys? Yes. Và ngay sau đây thì thời gian dành cho đội thi khu vực phía Bắc bảng C cũng như thời gian chuẩn bị cho đội thi tiếp theo tại khu vực phía Nam
Xin phép được bắt đầu. It's time for you. Welcomes all the judges, ladies and gentlemen, and my friend and my teammates friend encouraging me. And my name is Minh, and I'm from the group C19, the first speaker, and my code is C1. Now, what I'm about to say will impose the knowledge about green fashion, where your clothes come from and where they go after use. Now, I would talk about fast fashion. Fast fashion, you know, is very common, and now because it's caused many people to buy more clothes, and people use their money to buy clothes, but these actions sometimes have an impact on the environment. Why? Because you see, some research say that 1% of clothes recycle, and only 1% of clothes recycle. 93 billion cubic meters of water used for production, 11.3 megatons of textile waste every year in the US, 10% of carbon emission, more than all international flights and maritime shipping, and 35% of microplastic in ocean related to fashion industry. So, do you want to know about the solution to these problems? It's green fashion. But my turn is over, so may I pass the spotlight to the second speaker, Trần Lê Uyển Nhi. No. Phạm Minh, I forgot. Ladies and gentlemen, my name is Phạm Bá Đình, and my student code is C2. Following the disadvantage and environmental impacts of fast fashions on the environment with the speech of Tuấn Minh, I will be talking more deeply about the opportunities and challenge of green fashions. Fashions nowadays isn't just a ways of self-expressions, it is a platform to change. Fast fashion effect on the environment is enormous, so to limit the use of that when green fashions come in. Green fashions, because of many disadvantages, it has many opportunities. The first opportunities is consumer demands. More and more people, especially in the younger generations, want clothes to be made from sustainable materials and recycled materials. And the second opportunities of green fashions is the innovation. It's make fashion brand. They have to think outside the box, not just prioritize the products, but prioritize the people using it and the environment. Next, despite its opportunities, with various opportunities, it also have some challenges because of nowadays techs. Green fashions will be expensive because of its materials. Sustainable materials and eco-friendly materials will not be easy to find in our world. And most of people still prefer the old fashions because of its prices. In conclusion, green fashion isn't just a trend anymore. It is the way to go in the future. Despite its challenges, by working together and choosing green fashion, we are not choosing what we wear, but we are choosing the planet we live in. My part is the end here, and I want to give the stage to my teammate, Trần Lê Uyển Nhi. Hello, ladies and gentlemen, and allow me to introduce myself once more. My name is Trần Lê Uyển Nhi, and my contested code is C4. Everyone, did you know that the average person throws out 30 kilograms of clothes? That's like tossing out an entire closet. And besides that, did you know that the fashion industry is the top 2 largest consumers of water? One cotton shirt, for one cotton shirt, the amount of water to make a cotton shirt, it is enough for one person to drink for 3 years. And for a pair of jeans, the amount of water to make it is enough for one person to drink for 10 years. So that's why we want to
I will now talk about the sustainable materials and some campaigns to battle this. So first, we have, for the sustainable materials, we have bamboo and cotton metals. Did you know that bamboo is one of the fastest growing plants, so they can harvest after 3 years? This means that bamboo is one of the most sustainable and effective materials to make clothes. Next is cotton materials, and we also have a very unique material is mushroom leather, and it is used to make accessories like hats or bags or maybe belts. Next is for the campaigns, and we have 3 campaigns that we want to mention today, which is first is HMM with its campaign called Let's Close the Loop. So this campaign encourages recycling clothes. And Biddies and Vietnam has their campaign called Green Journey, and it is to address the role of green fashion and organize events for locals to change their perspective and behavior towards green fashion with activities like making your own green fashion clothes and trying it on, etc. And the last campaign that I want to talk about is Nike with its campaign called Move to Zero. Move to Zero aims to achieve zero carbon, zero waste in the fashion industry. Now that's all I wanted to talk about. I will give my stage to the last speaker. Okay, my name is Hein. My contestant number is C3. Now, fast fashion are invading all the world, and it has a negative impact on the environment. So that people need to. So I have some solution for that problem. First is people need to avoid fast fashion and use more green fashion, like some clothes are made some natural materials like bamboo or cotton. And the second solution I'm thinking is avoiding buy many clothes that we are not using because it can waste many natural materials and also affects the environment. In conclusion, both fast fashion and green fashion have its positive and negative impacts on the environment and on Earth too. And because now the environment are more and more polluted by the attack of humans, so I think people need to grow up our awareness, and even the fashion, the clothes we are use and wear every day. Okay, so for our call of action, we have we have stores that are called thrift shops. So what are thrift shops? Thrift shops are stores where you can buy used clothes with a purpose. So you can buy clothes at thrift shops instead of buying new ones, and it still has the same quality and the same still has the same quality that the owner would maintain. Next, you can, instead of throwing out your old clothes, you can donate them to kids or people that have a challenging environment
or don't have enough money to afford clothes. As you can see here, this woman is giving out maybe one of her kids' shirt to another kid, and we can also recycle clothes. Recycle clothes. So it has been a pleasant journey for us to have a chance to speak in front of you all, but we have to end this presentation now. Thank you for listening. Thank you all you. Congratulations, you have done an amazing job, and now it's time for you to do our Q&A session with our judges. Firstly, we would like to invite our judge from the north to give the questions for the team. Okay, so first of all, you did an amazing job. I was very impressed with a lot of the stuff you were talking about and included in your speech. I'd like to ask you a question related to green fashion, actually. So in your talk, you mentioned that there's a higher cost when we come to green fashion. So I'd like to know if you'd be willing to spend more money on clothes that are eco-friendly. Yeah, okay. Thanks for your question. I think that's very intriguing questions, and I'm willing to answer this. I think that if people have the awareness and the knowledge to save the environment, they will be putting their money on the eco-friendly materials, which is green fashions. I think it's all. Okay, that's a good answer. It's like you're investing in the world, not just in clothes. I'd like to ask one more question as well. What can consumers do to support green fashion? You again? Okay. Thanks for your questions. I think humans can do a lot to support green fashions. From just not buying normal fast fashions, donating the uses clothes secondhand to the shops, or simply just don't pollute the environment and have finding some eco-friendly materials and buying green fashions, buying green clothes, eco-friendly clothes. Also, the key points to promote green fashion. Okay, thank you very much. Oh, you'd like to add some stuff? Yes, I would like to support my teammate. Is that another thing that we can do is to organize campaigns like what I had said earlier, organize campaigns about green fashion and increase make people aware of green fashion and also the challenges and the causes of fast fashion, so people know that green fashion will be a better and more effective option when it comes to fashion and wearing clothes. Thank you so much. Thank you so much, our judges from the north. And now it's your time for us to listen to the questions from our judges in the south. Please. Hello, team. Great performance. Thank you so much. I have a question to you about social media and about influencers. How do they contribute to the growth of fast fashion? I will repeat my question. How do influencers and idols contribute to the rise of fast fashion? How do the influencers contribute to the rise of fast fashion? Chị chưa nghĩ cái gì? Well, influencers nowadays, to answer your question, thank you. To answer influencers nowadays kind of play a pretty big role in the rise in fast fashion because first, it's cheap, and second, it is also, plain and simple, and it can also be combined with many accessories and stuff to make your outfit look better and more trendy, like
our generation nowadays wants to express herself more. And I think because of that, it's the influencers play a big role in the rise of fast fashion. Fast fashions, people like cheap things, and fast fashion is cheap and also comfortable to wear. So that's the reason why the rise of fast fashion is getting high now. But tell me, what is the role? Is it good thing or bad thing they are promoting fast fashion? Is it good or bad? Fast fashion is both good or bad. The advantage of fast fashion is that they're cheap. They made of comfortable materials, and so people like to wear them. Well, I think that the difference between fast fashion and green fashion is that fast fashion is more, with its definition, more fast to produce. Because green fashion, it has these materials that are harder to collect, and its process is also longer. So for fast fashion, I think it plays negative. The negative outweighs the positive because, of course, it harms and affects the environment, and it is also hard to destroy. So that's why only 1% of clothes are recycled. Because 1% of clothes is recycled, I think we need to use green fashion, because if we throw away the green fashion or the clothes made up by no, sorry. Okay, thank you for a very amazing performance. Thank you so much. Yes. Và xin được cảm ơn đội thi đầu tiên thuộc bảng C tại khu vực phía Bắc đã hoàn thành xuất sắc phần thi của mình. Cảm ơn các bạn một lần nữa. Và tiếp theo chương trình thì chúng ta cũng sẽ chuẩn bị tới phần thuyết trình của đội thi khu vực phía Nam bảng C. Và trước đó thì chúng tôi cũng xin được mời đội thi đầu tiên khu vực phía Bắc bảng B sẽ tiến lên khu vực chuẩn bị ạ. Và các bạn đã lựa chọn đề màu vàng. And now we would like to invite the first team as a North in the group B to prepare for your presentation. And you have chosen the yellow topic. And now be ready. And now we will reveal your topic. Okay, let's see what we have here. Can we stop the next pandemic? What can we do now to prevent future outbreaks? So, in the north, we are ready. We want to connect with anh Thiên Vũ. Yeah. All right, thank you, Yu Dương. All right, and now in Ho Chi Minh City, we would like to invite our team C from the south to go to the stage and get ready for your presentation. Vâng, kính thưa quý vị, đây là các thí sinh miền Nam của bảng C đã tiến ra sân khấu và các bạn đã sẵn sàng cho phần thuyết trình, 12 phút thuyết trình của các bạn cũng như là 6 phút cho phần hỏi đáp nhé. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Are you ready for your presentation? Alright, và bây giờ một lần nữa chúng ta sẽ cùng đếm ngược để các thí sinh bảng C khu vực miền Nam bắt đầu phần thi và các thí sinh bảng B khu vực miền Bắc đến với 15 phút chuẩn bị của chúng ta. And now, 3, 2, 1, your turn. A wonderful afternoon to all the brilliant judges and amazing audience. Today, my team is really appreciate and very excited to present about to you how much do you know about the diversity in Vietnam. So, my name is Duy Thằng and my number is C2. This is Bảo Chi and she is C4. Here is Nguyễn Khoa and he is C1. And the last member is Nguyễn Ngọc Gia Hân and she is C3. So, today
I invite you to embark on a journey to discover what is truly fascinating, the diversity of Vietnamese people. So, when people think of Vietnam, they often envision our glorious history, proud culture, mouth-watering cuisine, and breathtaking landscapes. But how often do we pause to ask ourselves, how well do we truly understand the diversity of our culture and the traditional values of Vietnamese people? Well, though Vietnam may seem modest in size, it is one of Southeast Asia's most culturally profound and multifaceted nations. Our country proudly embraces 54 ethnic groups, each safeguarding its own unique way of living. And with a population nearing 101 million, Vietnam is home to a linguistic landscape of 110 languages and 16 recognized religions. While many of us are deeply familiar with the king custom, what about the Hmong, Thai, Dao, Mường, Ede, or Khmer? These ethnic communities are cultural treasures, each adding their own vibrant thread into the intricate fabric of our S-shaped nation. In this presentation, my goal is to shed light on the richness and vitality of Vietnamese diversity, because the more we seek to understand, respect, and embrace one another's differences, the stronger and more united we become as a people. So, let me ask you once more. How well do you truly know about the diversity in Vietnam? Let us dive deep and discover the beauty of our differences together. Now, let's go on with my teammates. Once again, good morning, ladies and gentlemen. My name is Bảo Chi, and I'm from C22 group. So now, let's dive deeper into the diversity of Vietnam. Vietnam is a country rich in cultural heritage and tradition, and this slide beautifully highlights two of its most vibrant aspects: its countless festivals and diverse cuisine. So, first of all, in the first picture, you can see a woman wearing áo bà ba, and which is a traditional costume in Vietnam, and she is decorating flowers to prepare for Tết, known as Vietnamese Lunar New Year. And in the third picture, you can see some people in special costume. They're going to do dragon dance, an indispensable activity in Tết, along with visiting relatives, watching fireworks, and receiving lucky money. And as we have presented above, Vietnam has 54 ethnic groups in total. So, back to the second picture, you can see one of them. They also celebrate their own festival, like the Kinh, the biggest group in Vietnam, which also have meaning about love, fertility, and a wish for community health. So, let's go to the final picture. There is a human wearing conical hat, which is also a part of Vietnamese traditional costume. And do you know what she's doing? She's dyeing incense. These incense sticks are often used in religious rituals and spiritual ceremony across the country. So through this, we can understand that while the Vietnamese follow the modern developments, they are still appreciate the traditions that their before generation left for them. So now, let's continue with our beloved aspect, our popular cuisine. So, the first two pictures is about fish sauce, one of the most essential key ingredients in Vietnamese cooking. With its distinct soundty, we use it in a variety of ways, as a dipping sauce for spring rolls or as a marinade for grilled pork. And in the Vietnamese family and restaurant alike,
fish sauce is within reach, whether it is being added directly into the cooked dishes or mixed with other ingredients to create the iconic nước chấm. And the final two pictures are about bánh mì, which is also called Vietnamese bread. This is a very popular street food that combines a crispy French-style baguette with local fillings like grilled pork, chili sauce, and pickled vegetables. This is a great example of how Vietnamese mix local tradition with historical influence like the French colonial past. So, through all of this information, it is undeniable that Vietnam is a country where culture is alive in both celebration and daily life. And now, let's continue with our third member to talk about the challenges of diversity in Vietnam. Thank you, Bảo Trì, for inviting me. And as my teammates mentioned above, the Vietnamese cultural diversity have many benefits, but now I will talk about the drawbacks of Vietnamese cultural diversity. And I will mention four main ones, which are stereotypes, misunderstanding, beliefs, and social inequality. Firstly, about the stereotypes. In many regions of Vietnam, people usually have oversimplified and stubborn views toward the ethnic minorities. For example, they are considered poor, uneducated, or even backward. Those stereotypes have a detrimental effect on the ethnic communities, on their jobs opportunities, and how they are treated daily lives or in workplaces, schools, or in the society. Secondly, misunderstanding is also a big problem. In the urban areas, people have very minimal interactions with the people in the ethnic communities. And it means that they don't know or understand the languages, the customs, or even the values of those ethnic groups' culture. And as a result, it can create barriers between the ethnic majorities in Vietnam, which is Kinh people, and the ethnic minorities, which is the others. And thirdly, traditional beliefs is a remarkable matter. Some traditional beliefs may push others aside. For example, the Cham people, whose most popular religions are Bani or Brahmin, which is quite different from the traditions of Kinh people. And as a result, those people who don't understand the cultures may give some brutal criticisms, and this can lead to, it can break the Vietnamese ethnic unity. And last but not least, I want to talk some problems refer to the social inequality. The ethnic communities usually settle in the remote and mountainous area where the access to quality education and healthcare services are limited. A great illustration of this is that studies in 2020 says that only 79 of populations in 53 ethnic communities, the literacy percentage is just 79%, and consequently, it can negatively affect on their occupational chances, and they cannot acquire well-paid jobs and have money to support their life and their family. And now I would like to invite Gia Hân to present something about the opportunities of the Vietnamese diversity. Thank you. So, thank you, Khoa, for your ideas of our diversity for nowadays. So now let's continue on our last content about the opportunities. First up, let's talk about the tourism. The tourism in Vietnam is well known for its beauties and attraction. It's both a diverse and also vibrant tourism sector, attracting substantial numbers of tourists each year. For instance, I would like to introduce to you Trần An Ninh Bình.
Tràng An Ninh Bình tour. Display always welcome to tourists with a unique and very beautiful landscape. This is a very special and majestic traveling destination for you to try. And Tràng An food is very delicious and tasty too. You can try it out for one if you like. So next we'll talk about the culture in Vietnam. The culture in Vietnam can be shown in many different ways. For example, we have backbling music videos. Backbling music video is a famous and viral thing that has been on the internet nowadays. It is famous for its catchy beat and the good taste of music. It is not just a music product, but also a bridge between young generation and traditional culture, contributing to promoting Vietnamese culture to international friends. It shows how diverse and famous that Vietnamese culture can really get. So lastly, let's talk about the education in Vietnam. The education in Vietnam is famous for its structure and developing. For example, we have Model United Nations Conference. This is a school that helps students improve their public speaking, writing, and research skills. All right, thank you so much for your presentation. Time's up for now. Thank you so much. All right, and now you can get closer together. And now we would like to ask for the question, one question from our jury in the south. Thank you. I am impressed by your presentation, clear, informative, and in an interesting way. My question is, if I'm not mistaken, there's a tendency that festivals are kind of commercialized nowadays. What do you think about that tendency? Is it good or is it bad? What we do to promote or to stop it? Okay, something like that. First, I want to thank, I really appreciate that interesting question, and I will give my ideas. Firstly, I think that it is a good idea to commercialize the traditional festivals for the following reasons. Firstly, you know, social media is a really powerful tool that can spread our cultures all over the world. So the action of commercialize the traditional festivals helps Vietnamese local people to spread the beautiful cultures all over the world. For example, as my teammate mentioned in the presentation, the backbling music video, which includes many details refer to the Lim Festival in Bắc Ninh province. And thanks to that, international friends can know and understand more about our local culture. That's all. Thank you. Thank you for your answer. Thank you so much for your answer. And now we want to ask two more questions from our judges in Hanoi, please. Hello, boys and girls. I share the same idea with Mr. Lữ from Ho Chi Minh City. I am really impressed with your confidence and your charming performance. And this is my question. Are there any cultural practices that have been adopted by the majority population from ethnic minorities? I repeat my question. Are there any cultural practices that have been adopted from the majority population by majority population from ethnic minorities? Thank you for your question. So I will be the one to answer your questions. So to talk about the culture in the majority group, I think the first we have to talk about is the festival. Because Vietnam, as you know, Vietnam is really famous for a lot of different kinds of festivals which have meaning about love, fertility, and also a wish for the community health. So I think Vietnam has a diverse festival. Like
we have presented in our presentation, we have mentioned about the Home King Festival, and then there is also some variety festival in different provinces, like the Lim Festival or the Boat Festival that's organized every year. And another culture is about the language of our country, not just the Kinh, but also other ethnic groups in Vietnam. We have different kinds of language. So it is present a diversity in Vietnam that we are still remember about the before generation, and also remember about the root where we was born, and we always remember about it. So thank you. This is my answer. Congratulations on very informative and persuasive answer. And this is the next question from the next judge. Thank you. Hello, guys. Good job. Well done. And my question is, in this era of globalization, multicultural competence is a very important one. So can you share with us what Vietnamese schools are doing to promote cultural diversity and help students develop this competence? You want to repeat the question again? Yes, I think that my team need to repeat the question. Question is, what are Vietnamese schools doing to promote cultural diversity and help students develop multicultural competence? It's me again. I will answer the questions of you. First, I think that Vietnamese schools are doing many actions to promote our cultural diversity and help students to be more multicultural. Firstly, to remain and keep our own cultural, Vietnamese school organize many festivals to remind of the festivals. For example, just a few days earlier, my school have just organized the Home King Festivals, which is our ancient root of Vietnam and is the one who found Vietnam. All right. Thank you so much for your answer. Once again, congratulations. So you have just finished very well for your presentation and Q&A section. Congratulations to our South team in Group C. Thank you so much. And now you can come back to your seat. Congratulations once again. Thank you. Xin được chúc mừng các bạn thí sinh team bảng C của miền Nam đã vừa hoàn thành phần thuyết trình và Q&A của mình. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với phần thi tiếp theo của đội tại bảng B miền Bắc. Và bây giờ tại khu vực đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh, cho phép chúng tôi xin được kính mời các bạn bảng C sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng tiến lên khu vực chuẩn bị để chúng ta sẽ cùng chuẩn bị mở đề thi của mình để cùng đến với 15 phút chuẩn bị. Xin mời các bạn ạ. And I would like to invite our South team from Group B. Please move to the position so that we can unveil your topic. Như vậy là chúng ta còn 2 phần thi nữa của các thí sinh 2 team khu vực phía Nam và phía Bắc của bảng B quý vị nhé. Và ngay bây giờ các thí sinh khu vực miền Nam của bảng B đã sẵn sàng tại khu vực chuẩn bị của mình rồi. Và bây giờ chúng tôi sẽ chuẩn bị mở đề thi của các bạn, đề thi màu xanh. Xin mời. Flooding in Vietnam. Flooding is one of the most serious natural disaster in Vietnam. This is your topic. Và các bạn sẽ cùng chuẩn bị đến với 15 phút chuẩn bị của mình nhé. Còn bây giờ xin được kết nối với đầu cầu Hà Nội để chúng ta cùng đến với phần thi của team miền Bắc bảng B. Xin mời. Vâng, xin được cảm ơn anh Thiên Vũ. Và ngay sau đây thì hãy cùng chào đón
các thành viên của đội khu vực phía Bắc bảng B. And now please give big round of applause to welcome the members of the team in Group B in the North. So guys, are you ready? Yes. And I'm now, very ready. ladies and gentlemen from the South and the North, let's count together. 3, 2, 1. Stage is yours. Last month, I had to stay up late with my group to finish the school project. Someone sneezed and we all panicked. Is that COVID-19? We all yelled. Well, of course, it wasn't, but it made us realize how life has changed after the big pandemic in our country. Ladies and gentlemen, I'm Taoling B2, and today my team is going to talk about, can we stop the next pandemic? How can we do to prevent future outbreaks? Firstly, I will talk about what is a pandemic and how does it spread. Next, Huang Yi will share us about important numbers relating to COVID-19. And then Heng Ling will tell us about the prevention and preparedness. Lastly, Bao Chou will talk about the recovery and protection. In January 2020, a man moved from China to Ho Chi Minh City to visit his son. On the way, he got a big fever, and the doctors quickly realized that he had COVID-19. He was the first confirmed case in Vietnam. Soon, more people got sick. Schools closed, cities locked down, and that's the start of the pandemic in our country. But what's a pandemic? A pandemic usually happens when a new virus appears and spreads. A pandemic is global. It spreads fast and lasts really long. So how does a pandemic spread? A pandemic, which is a new virus, usually jumps from an animal to a human. If one person got infected, the others can too, through contacting, sneezing, talking, and so on. Now let's move on to Huang Yi about important numbers about COVID-19. Hello everyone, my name is Huang Yi and talk to my topic. Now let's hear how serious the COVID-19 really was. Around the world, there were 679 people were confirmed COVID-19. It's more than 8 times of population of Vietnam. Imagine every single person in Vietnam gets COVID-19 8 times. That shows how fast and dangerous the virus was. Sadly, 6 million people died. It is almost the whole population of a country like Singapore. There were real people, grandparents, parents, teachers, neighbors. Every number is a painful loss. But it is a good news. There were 659 million people are recovered, thanks to doctors, nurses, and scientists. One of the big reasons for this success is the vaccination. In 2023, over 10.8 billion vaccine doses were given worldwide. It's more than a shot of people on Earth, proof a global effort to fight the pandemic. These numbers show 2 things. First, COVID-19
is one of the most serious and dangerous pandemic in modern history. Second, we can work together, sharing information, following health rules, and supporting science. We can protecting our life. Now let's hear Khánh Linh. How do we stop the next pandemic? Hello everyone, my name is Khánh Linh and my contest number is B1. Today I will talk about prevention and preparedness. In early month of COVID-19, some hospitals in Italy and the United States ran out of beds, oxygen, and even doctors. Many patients had to wait in her hallways. Some were turned away. This showed the world that we were not ready. So prevention and preparedness are so important that we do not face the same crisis again. First, we need a strong healthcare systems. Hospitals must have enough beds, medicines, trained staff before a pandemic begins. Government should also prepare protective equipment like masks and gloves. Second, we need to have healthcare education. Many people didn't know how viruses spread. Some were believed wrong information online. So we must teach people the truth through school, TV, and social media. If people know how diseases work, they can protect themselves and others. Third, we need to have good personal hygiene. Simple actions like washing hands, wearing masks, and staying home when sick can stop viruses from spreading. That's our simple actions, but it can save millions of lives. So pandemic is very dangerous for our Earth. But if you can do those actions, it can stop harming to people. Now let's hear from Bảo Châu, who will talk about how we can recover and stay strong after a pandemic. So, ladies and gentlemen, my name is Nguyễn Bảo Châu. My contestant number is B3. And today I'm going to talk about recovery and protection. I remember the first time going back to school after a long time of online learning. Everyone wore masks. Every class has hand sanitizer. It felt strange, but also very safe. We were getting back on our normal life slowly. And that's a part of the recovery. And that's also very important. After the pandemic, the government gives medical and economical supports to hospitals, businesses, and families to get back on their feet. At the same time, scientific research continues. The scientists work hard to find better treatments, study the virus, and improve vaccines. Thanks to them, now we are prepared for the next pandemic. But after the pandemic, when the world is safer again, we should still keep the good hygiene habits, like you should always wash your hands, clean up your spaces, and stay at home when you feel sick. That's a very important part of the recovery. Recovery isn't just about going back, it's about moving forward, stronger and safer than before. So today, we have talked about what a pandemic is and the seriousness of COVID-19 in Vietnam. But the most important part is about what the government and we, as students, can prepare for the next pandemics. With care, teamwork, and action, we can create a much safer future.
Together, let's create a safer future. Thank you all judges, audiences for listening and cheering our team. Thank you so much and congratulations our first team in the group B for completing the performance. And now it's time for you to do the Q&A sessions with our judges from the north. Congratulations on a job done. My question is, can you share with us some lessons that you have gained after COVID-19 pandemic? Can I have like 10 seconds to brainstorm with the others? Yes. Về sự không chủ quan ấy. Cái tình huống xấu nhất phải có thật là nhiều giường và thiết bị y tế. Thế ai sẽ trả lời? Cuối cùng là phải luôn giữ cái hygiene habits như tôi vừa nói. Em trả lời nhé, câu này dễ. Câu này dễ. Giơ tay. Giơ tay đi. Nói đi. Thank you for your wonderful question, and I think the things I've learned from the previous pandemic is we should keep our healthy habits and like simple tasks like wash your hands after going to a public place or eat healthy foods, get vaccine doses, and also we should have the preparedness for the next pandemic, like enough medical, enough hospitals, and enough doctors. I hope that answers your question. Yes, thank you so much. Remember to enjoy every day. Thank you so much, our judges from the north. And now we would like to listen to the questions from the judges from the south. Hello. Thank you for your presentation. Very informative and excellent, amazing presentation. The fact is that I don't want to talk about, one of the very bad memories of our nation and of myself. So now my question is, do you know this organization, WHO? Time to discuss with the others. WHO. Số liệu thống kê chính xác, anh trả lời có thể là chính xác. Anh trả lời. Số liệu thống kê hoặc là một số giải pháp, có thể là số giải pháp. Maybe I can change the question a little bit. WHO is World Health Organization, and it is kind of the organization that helps people all over the world, okay, facing things like a pandemic. So I will change the question a little bit. Do you think that we have to depend on ourselves, okay, facing such a pandemic, or we should seek help from WHO or some other countries, other nations in the world? Can you please repeat that question because I didn't hear it clearly? First of all, I'll tell you, WHO is, the World Health Organization. Its responsibility is to take care of the health of, the whole world. But now, I would like to ask you whether in a pandemic, during a pandemic, we have to depend on ourselves to survive, or should we seek help from outside, from such organizations or
from other nations. Clear? Okay, please. Thì bây giờ cả hai được cả hai. Đầu tiên là mình sẽ phải tự chuẩn bị, tự đưa ra cho người dân những cái giải pháp để mà phòng chống trước cái dịch bệnh, như là đeo khẩu trang này, hoặc là rửa tay xong rồi hạn chế ra ngoài để tránh ra ngoài tránh dịch bệnh này. Thank you for your questions. We have, I think we should both prepare ourselves and listen to the help of WHO, because when we prepare ourselves, like keep good hygiene habits and wear masks, it would reduce the chance of the pandemic to be big like COVID-19. But we still need the WHO help by the real news about new pandemics around the world. I hope that answers your question. Thank you very much. Thank you so much. And once again, congratulations, our team. You have done an amazing job. Thank you so much. And now it's time for you to return to the seat. And we only have one performance left from the sound. Thank you so much. And now we would like to connect with Ho Chi Minh City. Thank you so much and congratulations for your great performance. Và kính thưa quý vị, bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần thể hiện của đội thi cuối cùng tại vòng chung kết của chúng ta ngày hôm nay. Đó chính là đội tại bảng B của khu vực miền Nam. Vâng, và bây giờ xin mời các bạn sẽ cùng tiến ra sân khấu ạ. And now I would like to invite our sound team from Group B to get ready on stage for your final round. Dạ vâng ạ, và bây giờ thì các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Are you ready for your presentation? Alright, let's count down. 3, 2, 1, let's go. Good afternoon, judges, teachers, and my dear friends. You've already seen that in early of 2024, a super typhoon is called Yagi swept across the northern of Vietnam. And it was called the strongest storm in 30 years. Just imagine strong winds, heavy rains, rising water, and people losing their homes overnight. Let me ask you some questions. Have you ever seen a street that has turned into a river after a rain or something? Have you ever seen or feel how does it feel to get out of the house in the middle of the night because of floodings? Disaster don't tell when do they come or not before they come. But what could we do to be most prepared? Today, we're going to talk about flooding in Vietnam. Our team has 4 people, and there are Duy, which has a code of B4, Tùng, which have a code of B3, and finally Khoi with a code of B2. And of course, my name is Kan, and my code is B1. So in our presentations, we will explore about how serious flooding in Vietnam is, the impact of flooding in Vietnam, and the solutions to flooding in Vietnam. For the first part, now let's invite our first expert, which is Tùng, to share us about the informations of how serious flooding in Vietnam is. Tùng, can you share us it? Thank you, Khan. First of all, my name is Tùng. My code is B3. Flooding is one of the most common natural disasters in Vietnam. According to VN Express, in 2023 alone,
1,100 natural disasters occurred, causing 166 dead and missing, mostly due to flooding. In 2024, Typhoon Yagi, the strongest typhoon in the last 30 years, have caused 262 deaths and 83 missing. It's damaged 168,000 houses, flooded 183,000 hectares of rice, affected 2 million livestock and poultry. Flooding is not just a normal disaster. They can be widespread catastrophes. Thank you. Thank you, Tong, for the how serious flooding in Vietnam is. So we've known that the serious of flooding in Vietnam by Tong, but is flooding also affecting the Vietnamese people lives? Let's listen to Khoi's part. Thank you, Khan. My name is Khoi and my call is B2. I will start my speech now. Floods cause not only material damage, but also affect health, education, and people's spirits. About the education, school not flood, furniture flows away, students can't go to school and have to learn in temporary or combined class. For the economy, crops are destroyed, livestock dies, and incomes are lost. About the health, flood water carry trash, waste, and animal carcasses, spreading disease like diarrhea, pink eye, and dengue fever. My message is flood affect everyone, including children like us. Thank you. Thank you, Khoi, for sharing us about the impact of flooding in Vietnam. So what could us as students and the government can do to protect about it? Like to prepare for a flood and protect after the flood has done. Yui, can you please tell us more? Thank you, Khan. Just to repeat my introduction, my name is Yui with a code of B4. To reduce damages from floods, the government can issue early warnings through text, TV, and loudspeakers, build dikes, and improve the drainage system. After the floods, they can distribute food, clean water, and medicine. Help rebuild homes and schools is also necessary. For students, they can keep the environment clean and not litter, plant trees to prevent erosion, learn emergency skills to stay safe, and join fundraising to support flood-affected peers. Though young, our small actions can make a big difference. Thank you, Yui, for sharing us so meaningful about what can we do as a student and what can governments do to protect floodings, to stop or prevent floodings in Vietnam. So today we've learned so many things, like we've learned or explored about what flood is, how does it affect people's life, and finally, how could we do to protect or prepare for the future floods? So everyone from the government to the students must give hands to protect the environment. So what will you do after these presentations that we've shared? Will you take care of the environment? Or will you raise the awareness so the people could understand more why they have to protect the environment? Let's remember this message. Protect the environment, reduce natural disaster. This means no matter how small we are,
But if together we can do great things if we have a good community and if we all do it together. Thank you for your listening to our presentations. So we still have like around 4 minutes for your presentation. Do you want to say something more to our judges? Some additional information about your presentation about flooding in Vietnam or in general? I think that we have to stay safe, or maybe if we don't have flooding in Ho Chi Minh City, but maybe we could like giving money or food or clothes to the places that have the people that have the victims of flooding. Great, thank you and congratulations. You just finished your presentation and now we would like to ask for questions from our judges in Ho Chi Minh City. Outstanding performance. Thank you so much. I really enjoyed your performance. So my question is, what schools and students like you can do to reduce this flooding, reduce this pollution? What can you do personally and your school? Thank you for your questions. So for me and my school, I think that maybe in my school they could like making some like donations for people and also giving away the things, the supplies that they need in the places that don't have much of the things they need, like clothes, foods, or other medicines, as I think. All right. And for my personal life, I think that I could like one day I would like to go to meet them and see how does their life is. But really, I just want to see them happy, and I don't want too much victims in Vietnam to be losing their families or their houses. Thank you. Thank you. Our rest members, you want to add in some information for the answer? All right. All right, and now we would like to invite 2 more questions from our churches in Hanoi. Hello. Firstly, I'd like to congratulate you on your presentation on a very serious topic. I'd like to ask a question about your opinion. So I'd like to know, in your opinion, which impact from flooding do you think is the most harmful? Would you like me to repeat the question, or is it okay? Maybe you could repeat it one more time so my teammate could hear it clearly. So, in your opinion, which impact of flooding is the most harmful? Thank you. So for my opinion, that the most like the dangerous of flooding is diseases. And also, if you may ask, where? It's from the water. Like, if there was floodings, most people that know how to swim will start swimming and find lands to stand on. But the thing that they mostly don't know is that there contains of tons or a lot of garbage, or maybe it could have a lot of animal dead skins or other trashes or litter that you often do every day. So I think that's not the most dangerous yet, because maybe in the future we could stop it by stop littering, and also we could like clear the vents every time we hear a signal about the next floodings. Thank you. Thank you very much. That was a very thoughtful answer. Surprisingly, your team is the only one which has all the boys. So congratulations, boys.
My question is, what should the government do to help its nation prevent flooding? So I repeat my question. What should the government do to help the nation prevent flooding? Sometimes that the government could help the normal people by just donating, as I said, donating food and other supplies. Maybe the government should use a little bit of their money to donate to the victims of the floodings. Or maybe an easier way is to clear the vents or more vents so the flood could go to the oceans or a lake or others. So there won't much be floodings. But if floodings did happen, I think they should build hospitals so that they could prevent any surgery that they need in super fast. So they could be recovered fast or quickly. Thank you. All right, thank you for your answer. We still have 1 minute. So other guys, you want to answer the question as well? What should the government do for the nation to prevent flood? Well, as I have said before in my part, the government can issue the warnings through multiple ways of communication, build dikes, and improve the drainage to help drain the water faster because it's called drainage. Rebuild homes and schools, and just that. It can help a lot to repair and improve from the damages of flood. All right, thank you. 20 seconds left. You want to say something more? All right, so thank you so much for your great answer today. And once again, congratulations to our South team of Group B. So, xin được chúc mừng các bạn. Bảng B của khu vực miền Nam đã vừa hoàn thành phần thể hiện của mình. Và xin được chúc mừng các bạn. Xin mời các bạn có thể quay về vị trí của mình để tiếp tục chờ đợi những kết quả cuối cùng của cuộc thi của chúng ta. Xin cảm ơn các bạn. Xin mời các bạn. Vâng, như vậy là đội thi cuối cùng của vòng chung kết cuộc thi của chúng ta cũng đã hoàn thành phần thuyết trình cũng như là phần trả lời một cách rất là hào hứng và tuyệt vời, phải không ạ? Và như vậy là phần thi của 6 đội của Vâng, thi của 6 đội tại 3 bảng A, B và C của chúng ta cũng đã hoàn thành. Chúng ta xin được khép lại phần thể hiện của các đội tại vòng chung kết của cuộc thi iSmart English Champion 2025 được tổ chức bởi iSmart Education với chủ đề Be Global và Let's Talk. Và kính thưa quý vị, như vậy phần thi của 6 đội tại bảng A, B và C vòng chung kết của cuộc thi đã hoàn thành. Ngay bây giờ chúng tôi xin mời tất cả quý vị đại biểu, tất cả quý vị khách quý, chúng ta có thể cùng nghỉ giải lao trong vòng 15 phút để sau đó chúng ta sẽ quay trở lại với phần quan trọng và rất là hồi hộp, phần công bố kết quả cuối cùng và lễ vinh danh nhà vô địch iSmart English Champion 2025. Once again, ladies and gentlemen, thank you so much for your being here with us today. And now we should take a break for about 15 minutes, and then we will get back to the auditorium with the award ceremony of the contest, iSmart English Champion 2025. Thank you, and see you in 15 minutes. 3, 2, 1, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students. Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores. Encouraging students to speak their minds.
raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation. Chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for iSmart? Toàn cầu hóa cùng sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ đặt ra những yêu cầu mới về năng lực cho thế hệ tương lai. Để thành công trong kỷ nguyên mới, trẻ cần được trang bị những kỹ năng và tư duy mới để phát triển và làm việc trong môi trường quốc tế. Vì vậy, thành thạo ngôn ngữ toàn cầu, tiếng Anh là điều kiện bắt buộc, nhưng chưa đủ. Ba mẹ cần trang bị cho con thêm những kỹ năng công nghệ số, làm việc nhóm, sáng tạo, giao tiếp và giải quyết vấn đề để có thể trở thành công dân toàn cầu. Trao quyền cho con tự tin chinh phục thế giới. iSmart tiên phong ứng dụng công nghệ vào giảng dạy tiếng Anh qua môn toán và khoa học. Chương trình giúp con vừa học tốt tiếng Anh, vừa phát triển toàn diện về kỹ năng và tư duy. Thành lập từ năm 2013, iSmart Education là một trong những thành viên trực thuộc tổ chức giáo dục Equest, một trong những tổ chức giáo dục tư nhân lớn nhất Việt Nam với hơn 20 đơn vị thành viên, với sự đầu tư từ KKR, một trong những quỹ đầu tư lớn nhất thế giới. iSmart tự hào là đơn vị tiên phong dạy tiếng Anh qua toán và khoa học, đồng thời là đơn vị dẫn đầu mang đến những giải pháp và công nghệ giáo dục tiêu chuẩn quốc tế phù hợp với người Việt Nam. Qua hơn 12 năm hoạt động và phát triển lớn mạnh, iSmart bước đầu đạt được những thành tựu nổi bật. Được giảng dạy tại hơn 500 trường từ tiểu học đến trung học cơ sở trên toàn quốc, với hơn 120.000 học sinh và 1.000 hoạt động ngoại khóa dành cho học sinh hàng năm, từ đó mang lại kết quả ấn tượng. 83% học sinh đang từng bước cải thiện khả năng ngoại ngữ, 94% học sinh được cải thiện khả năng tư duy chủ động sáng tạo. Đó là những con số thiết thực và ấn tượng trên hành trình iSmart thực hiện sứ mệnh đưa tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai tại Việt Nam, góp phần chuyển đổi kỹ thuật số ngành giáo dục và trau dồi tư duy chủ động trong dạy và học. iSmart luôn tập trung vào chất lượng và hiệu quả học tập với những cam kết. Hệ thống học tập thông minh và ứng dụng công nghệ hiện đại. Chương trình tiệm cận phương pháp STEM. Liên thông phổ thông quốc tế tích hợp đầu ra với các trường quốc tế Mỹ. Được chứng nhận bởi Cornell, một trong những tổ chức kiểm định giáo dục lớn nhất thế giới. iSmart
áp dụng và liên tục cập nhật phương pháp học tập hiện đại như học tích hợp nội dung và ngôn ngữ, lấy học sinh làm trung tâm, lớp học đảo ngược, tích hợp hài hòa giữa các nhóm kỹ năng giúp trẻ có được kiến thức cần thiết trong thời đại 4.0, đồng thời hoàn thiện các tư duy phản biện, sáng tạo, giải quyết vấn đề, giao tiếp. iSmart mang đến 3 chương trình học phù hợp với đa dạng đối tượng và khu vực. iPro, trải nghiệm không gian học tập hiện đại, sáng tạo với 100% các tiết học trực tiếp. iFlex đã trải nghiệm với 50% thời gian học trực tuyến, 50% học trực tiếp tại lớp học iSmart. iTouch vượt mọi rào cản địa lý trong học tập, 100% học trực tuyến trên nền tảng công nghệ tiên tiến. Đồng thời, iSmart cũng là đơn vị tiên phong áp dụng mô hình giáo dục hybrid tại Việt Nam. Hybrid là mô hình đào tạo tiên tiến trên thế giới, kết hợp hiệu quả giữa việc học trực tiếp và trực tuyến mà vẫn đảm bảo chất lượng chuẩn quốc tế. Song hành cùng chương trình học, iSmart cung cấp hệ thống học tập tiếng Anh toàn diện đến các con. IDG, hệ thống bài giảng số chuẩn chương trình quốc tế cùng học liệu phong phú, giúp con ứng dụng ngữ cảnh thực tế, khơi dậy hứng thú và niềm say mê học tập của con. Thiết bị giảng dạy thông minh theo công nghệ hiện đại, mở ra không gian học tập đầy cảm hứng, sáng tạo. Với hơn 10.000 chủ đề kiến thức toán học, khoa học cho con ôn tập thực hành. Hoạt động ngoại khóa sáng tạo, sân chơi kiến thức bổ ích giúp kích thích khả năng sáng tạo của con và phát triển tư duy kép. Hệ thống đánh giá năng lực trực tuyến giúp bố mẹ và con theo dõi, đánh giá quá trình học tập. Kỳ thi học thuật quốc gia quốc tế giúp con chinh phục kiến thức và kỹ năng mới, sẵn sàng hội nhập quốc tế. Cùng với đó, chương trình iSmart được công nhận bởi các tổ chức uy tín tại Việt Nam và quốc tế. Mọi thành công đều bắt đầu với nền tảng giáo dục vững chắc từ hôm nay. Hãy để iSmart đồng hành cùng con, trở thành thế hệ công dân toàn cầu trong tương lai. iSmart, bứt phá giới hạn, kiến tạo tương lai. Tiếng Anh nâng tầm với mô hình học tập đa tương tác. Tương lai nâng cấp với chương trình tiệm cận STEM. Làm chủ công nghệ với hệ sinh thái giáo dục toàn diện. Chất lượng quốc tế đã được kiểm định bởi Cornea.
3, 2, 1, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students. Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores, encouraging students to speak their minds, raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation. Chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for iSmart? Three, two, one, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students.
Last year, English Champion 2024. With over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores. Encouraging students to speak their minds. Raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation. Chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for iSmart? Three, 2, 1, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students. Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores. Encouraging students to speak their minds. Raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation.
chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. My name is Jung, and today Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for I Smart? Toàn cầu hóa cùng sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ đặt ra những yêu cầu mới về năng lực cho thế hệ tương lai. Để thành công trong kỷ nguyên mới, trẻ cần được trang bị những kỹ năng và tư duy mới để phát triển và làm việc trong môi trường quốc tế. Vì vậy, thành thạo ngôn ngữ toàn cầu, tiếng Anh là điều kiện bắt buộc, nhưng chưa đủ. Ba mẹ cần trang bị cho con thêm những kỹ năng công nghệ số, làm việc nhóm, sáng tạo, giao tiếp và giải quyết vấn đề để có thể trở thành công dân toàn cầu. Trao quyền cho con tự tin chinh phục thế giới. iSmart tiên phong ứng dụng công nghệ vào giảng dạy tiếng Anh qua môn toán và khoa học. Chương trình giúp con vừa học tốt tiếng Anh, vừa phát triển toàn diện về kỹ năng và tư duy. Thành lập từ năm 2013, iSmart Education là một trong những thành viên trực thuộc tổ chức giáo dục Equest, một trong những tổ chức giáo dục tư nhân lớn nhất Việt Nam với hơn 20 đơn vị thành viên, với sự đầu tư từ KKR, một trong những quỹ đầu tư lớn nhất thế giới. iSmart tự hào là đơn vị tiên phong dạy tiếng Anh qua toán và khoa học, đồng thời là đơn vị dẫn đầu mang đến những giải pháp và công nghệ giáo dục tiêu chuẩn quốc tế phù hợp với người Việt Nam. Qua hơn 12 năm hoạt động và phát triển lớn mạnh, iSmart bước đầu đạt được những thành tựu nổi bật. Được giảng dạy tại hơn 500 trường từ tiểu học đến trung học cơ sở trên toàn quốc, với hơn 120.000 học sinh và 1.000 hoạt động ngoại khóa dành cho học sinh hàng năm. Từ đó mang lại kết quả ấn tượng. 83% học sinh đang từng bước cải thiện khả năng ngoại ngữ. 94% học sinh được cải thiện khả năng tư duy chủ động sáng tạo. Đó là những con số thiết thực và ấn tượng trên hành trình iSmart thực hiện sứ mệnh đưa tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai tại Việt Nam, góp phần chuyển đổi kỹ thuật số ngành giáo dục và trao dồi tư duy chủ động trong dạy và học. iSmart luôn tập trung vào chất lượng và hiệu quả học tập với những cam kết. Hệ thống học tập thông minh và ứng dụng công nghệ hiện đại. Chương trình tiệm cận phương pháp STEM. Liên thông phổ thông quốc tế tích hợp đầu ra với các trường quốc tế Mỹ. Được chứng nhận bởi Cornell, một trong những tổ chức kiểm định giáo dục lớn nhất thế giới. iSmart áp dụng và liên tục cập nhật phương pháp học tập hiện đại như học tích hợp nội dung và ngôn ngữ, lấy học sinh làm trung tâm, lớp học đảo ngược, tích hợp hài hòa giữa các nhóm kỹ năng giúp trẻ có được kiến thức cần thiết trong thời đại 4.0, đồng thời hoàn thiện các tư duy phản biện, sáng tạo, giải quyết vấn đề, giao tiếp. iSmart mang đến 3 chương trình học phù hợp với đa dạng đối tượng và khu vực. iPro, trải nghiệm không gian học tập hiện đại, sáng tạo với 100% các tiết học trực tiếp. iFlex, đa trải nghiệm với 50% thời gian học trực tuyến, 50% học trực tiếp tại lớp học iSmart. iTouch vượt mọi rào cản địa lý trong học tập, 100% học trực tuyến trên nền tảng công nghệ tiên tiến. Đồng thời, iSmart cũng là đơn vị tiên phong áp dụng mô hình giáo dục hybrid tại Việt Nam. Hybrid là mô hình đào tạo tiên tiến trên thế giới, kết hợp hiệu quả giữa việc học trực tiếp và trực tuyến mà vẫn đảm bảo chất lượng chuẩn quốc tế.
Song hành cùng chương trình học, iSmart cung cấp hệ thống học tập tiếng Anh toàn diện đến các con. IDG, hệ thống bài giảng số chuẩn chương trình quốc tế cùng học liệu phong phú, giúp con ứng dụng ngữ cảnh thực tế, khơi dậy hứng thú và niềm say mê học tập của con. Thiết bị giảng dạy thông minh theo công nghệ hiện đại, mở ra không gian học tập đầy cảm hứng, sáng tạo. Với hơn 10.000 chủ đề kiến thức toán học, khoa học cho con ôn tập thực hành. Hoạt động ngoại khóa sáng tạo, sân chơi kiến thức bổ ích giúp kích thích khả năng sáng tạo của con và phát triển tư duy kép. Hệ thống đánh giá năng lực trực tuyến giúp bố mẹ và con theo dõi, đánh giá quá trình học tập. Kỳ thi học thuật quốc gia quốc tế giúp con chinh phục kiến thức và kỹ năng mới, sẵn sàng hội nhập quốc tế. Cùng với đó, chương trình iSmart được công nhận bởi các tổ chức uy tín tại Việt Nam và quốc tế. Mọi thành công đều bắt đầu với nền tảng giáo dục vững chắc từ hôm nay. Hãy để iSmart đồng hành cùng con, trở thành thế hệ công dân toàn cầu trong tương lai. iSmart, bứt phá giới hạn, kiến tạo tương lai. Tiếng Anh nâng tầm với mô hình học tập đa tương tác. Tương lai nâng cấp với chương trình tiệm cận STEM. Làm chủ công nghệ với hệ sinh thái giáo dục toàn diện. Chất lượng quốc tế đã được kiểm định bởi Cornea.
3, 2, 1, go! iSmart English champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students. Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores, encouraging students to speak their minds, raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation. Chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. My name is Vòng, and today Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for iSmart? Three, two, one, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students.
Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores, encouraging students to speak their minds, raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation. Chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. My name is Vòng, and today Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for iSmart? Three, 2, 1, go! iSmart English Champion has returned, celebrating 10 years of empowering Vietnamese students. Last year, English Champion 2024, with over 71,000 participants nationwide. Witnessing the thrilling award ceremony. Searching for the most outstanding English Champion 2024. 2025 English Champion will be back. Introducing a completely new look. Developing skills beyond scores, encouraging students to speak their minds, raising social and community awareness. Develop presentation skills in English. Articulate your foundational understanding of the subject matters in English with a challenging competition format. Round 1, let's connect. The iSmart Progress Test in the first semester. A chance for 82,000 contestants to become the champion. Round 2, let's explore. Stage 1, multiple choice. Compete in your strength subject and prove your skills. Maths and ICT, social science, natural science. Stage 2, individual speaking. Develop future leadership skills. Round 3, let's talk. Stage 1, group presentation with thrilling team challenges. Final stage, group project presentation.
chance to showcase your leadership potential. The English presentation competition for the talented generation. My name is Chung, and today Tackling society's toughest issues. Typical is air pollution causes climate change, which melts the polar ice. You are the next generation to create a better tomorrow. Are you ready for I Smart? Toàn cầu hóa cùng sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ đặt ra những yêu cầu mới về năng lực cho thế hệ tương lai. Để thành công trong kỷ nguyên mới, trẻ cần được trang bị những kỹ năng và tư duy mới để phát triển và làm việc trong môi trường quốc tế. Vì vậy, thành thạo ngôn ngữ toàn cầu, tiếng Anh là điều kiện bắt buộc, nhưng chưa đủ. Ba mẹ cần trang bị cho con thêm những kỹ năng công nghệ số, làm việc nhóm, sáng tạo, giao tiếp và giải quyết vấn đề để có thể trở thành công dân toàn cầu. Trao quyền cho con tự tin chinh phục thế giới. iSmart tiên phong ứng dụng công nghệ vào giảng dạy tiếng Anh qua môn toán và khoa học. Chương trình giúp con vừa học tốt tiếng Anh, vừa phát triển toàn diện về kỹ năng và tư duy. Thành lập từ năm 2013, iSmart Education là một trong những thành viên trực thuộc tổ chức giáo dục Equest, một trong những tổ chức giáo dục tư nhân lớn nhất Việt Nam với hơn 20 đơn vị thành viên, với sự đầu tư từ KKR, một trong những quỹ đầu tư lớn nhất thế giới. iSmart tự hào là đơn vị tiên phong dạy tiếng Anh qua toán và khoa học, đồng thời là đơn vị dẫn đầu mang đến những giải pháp và công nghệ giáo dục tiêu chuẩn quốc tế phù hợp với người Việt Nam. Qua hơn 12 năm hoạt động và phát triển lớn mạnh, iSmart bước đầu đạt được những thành tựu nổi bật. Được giảng dạy tại hơn 500 trường từ tiểu học đến trung học cơ sở trên toàn quốc, với hơn 120.000 học sinh và 1.000 hoạt động ngoại khóa dành cho học sinh hàng năm. Từ đó mang lại kết quả ấn tượng. 83% học sinh đang từng bước cải thiện khả năng ngoại ngữ. 94% học sinh được cải thiện khả năng tư duy chủ động sáng tạo. Đó là những con số thiết thực và ấn tượng trên hành trình iSmart thực hiện sứ mệnh đưa tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai tại Việt Nam, góp phần chuyển đổi kỹ thuật số ngành giáo dục và trao dồi tư duy chủ động trong dạy và học. iSmart luôn tập trung vào chất lượng và hiệu quả học tập với những cam kết. Hệ thống học tập thông minh và ứng dụng công nghệ hiện đại. Chương trình tiệm cận phương
Và một lần nữa xin được cảm ơn các nghệ sĩ nhí tới từ Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam. Thank you so much all the artists. Xin được cảm ơn các bạn rất nhiều đã thực sự khuấy động bầu không khí ngày hôm nay. Và cũng xin được chào đón quý vị quay trở lại với sân khấu của lễ vinh danh cuộc thi iSmart English Champion 2025. Ladies and gentlemen, welcome to the award ceremony of iSmart English Champion 2025 competition. Và quý vị thân mến, chúng ta vừa được trải qua rất nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau trong vòng chung kết của cuộc thi iSmart English Champion 2025 với rất nhiều những phần thi vô cùng xuất sắc tới từ các thí sinh tại khu vực miền Bắc và khu vực miền Nam. Và bây giờ sẽ là một trong những khoảnh khắc quan trọng nhất được quý vị chờ mong nhất trong suốt cuộc hành trình của cuộc thi trong thời gian vừa qua. Chúng ta sẽ cùng vinh danh những cá nhân và những đội thi xuất sắc nhất, và có thể nói họ là những thí sinh đã vượt qua hàng ngàn thí sinh khác trên toàn quốc để ngày hôm nay có mặt tại đây và nhận những giải thưởng danh giá của iSmart English Champion 2025. Ladies and gentlemen, now it's time for us to honor the effort, the dedication, and the talented contestants who have been with us in the beginnings of the competitions, and they have overcome many obstacles to be here today and achieve the highest positions of iSmart English Champion 2025 competition. Và quý vị thân mến, ngay sau đây thì xin mời quý vị sẽ cùng đến với lễ vinh danh của cuộc thi iSmart English Champion 2025. Và tới tham dự với buổi lễ vinh danh ngày hôm nay, chúng tôi cũng vô cùng vinh dự khi được chào đón sự hiện diện của các quý vị đại biểu khách quý. Sau đây ban tổ chức xin thân mến, chúng ta vừa hoàn thành vòng chung kết của cuộc thi iSmart English Champion 2025 đầy hồi hộp với rất nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau, và mỗi em thí sinh đều đã nỗ lực hết mình để có thể đem đến phần thi hùng biện kỹ càng và tâm huyết nhất. Tiếp theo sau đây, không để quý vị phải chờ đợi lâu, xin được phép bắt đầu phần quan trọng và được mong chờ nhất của buổi lễ ngày hôm nay. Đó chính là lễ vinh danh nhà vô địch của cuộc thi iSmart English Champion 2025. Kính thưa quý vị, đến với buổi lễ vinh danh ngày hôm nay, chúng tôi vô cùng vinh dự khi có sự hiện diện của đại diện sở ban ngành và các quý vị khách quý. Ngay sau đây xin được trân trọng giới thiệu đại diện các sở ban ngành miền Nam. Xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của ông Nguyễn Bảo Quốc, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. We would like to introduce the presence of Mr. Nguyễn Bảo Quốc, Deputy Director of Ho Chi Minh City Department of Education and Training. Xin được trân trọng giới thiệu ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Mr. Hồ Tấn Minh, Chief of Office of Ho Chi Minh Department of Education and Training. Xin được trân trọng giới thiệu ông Phạm Quang Tâm, Phó trưởng phòng Giáo dục Phổ thông Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Mr. Phạm Quang Tâm, Deputy Head of Department of General Education of Ho Chi Minh City Department of Education and Training. Xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của ông Nguyễn Minh Thiên Hoàng, Phó trưởng phòng Giáo dục Phổ thông Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Mr. Nguyễn Minh Thiên Hoàng, Deputy Head of Department of General Education of Ho Chi Minh City Department of Education and Training. Xin được liên tục giới thiệu sự hiện diện của ông Nguyễn Thái Vĩnh Nguyên, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo Thành phố Thủ Đức. Mr. Nguyễn Thái Vĩnh Nguyên, Head of Department of Education and Training of Thủ Đức City. Xin được trân trọng giới thiệu ông Đặng Nguyễn Thịnh, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận 7. Mr. Đặng Nguyễn Thịnh, Head of Department of Education and Training, District 7. Xin được trân trọng giới thiệu ông Khưu Mạnh Hùng, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận 12. Mr. Khưu Mạnh Hùng, Head of Department of Education and Training, District 12. Xin được trân trọng giới thiệu ông Trịnh Vĩnh Thanh, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận Gò Vấp. Mr. Trịnh Vĩnh Thanh, Head of Department of ENT of Gò Vấp District. Xin được trân trọng giới thiệu ông Phan Sĩ Đạt, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Phú. Mr. Phan Sĩ Đạt, Head of Department of ENT of Tân Phú District. Kính thưa quý vị, đại diện đến từ eQuest, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu ông David Armstrong, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị. We would like to introduce Mr. David Armstrong, Vice President of the BOD. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Tiến Trình,
Tổng giám đốc công ty cổ phần giáo dục iSmart, Mr. Nguyễn Tiến Trình, CEO of iSmart Education. Và đại diện của iSmart, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Quang Ngọc, giám đốc chi nhánh iSmart Hồ Chí Minh kiêm giám đốc chi nhánh iSmart Cần Thơ. Miss Nguyễn Thị Quang Ngọc, MD of iSmart Hồ Chí Minh Branch, come Managing Director of iSmart Cần Thơ Branch. Kính thưa quý vị, các nhà tài trợ của chương trình, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của bà Phạm Thị Thùy Dung, giám đốc điều hành May Catering. Miss Phạm Thị Thùy Dung, Managing Director of May Catering, sponsor. Another sponsor, we would like to introduce, xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của bà Nguyễn Thị Thanh Mai, trưởng bộ phận marketing ngành hàng Kids, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất hàng tiêu dùng Bình Tiên, BeeTeam, chi nhánh Tiên Phong. Miss Nguyễn Thị Thanh Mai, Marketing Lead of Kids Category, Bình Tiên Consumer Goods Limited Liability Company, Tiên Phong Branch. Và các thành viên của ban tổ chức, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của bà Nguyễn Thị Kim Oanh, trưởng ban tổ chức kiêm giám đốc phát triển kinh doanh toàn quốc. Miss Nguyễn Thị Kim Oanh, Head of Organizing Committee, come National Business Development Director. Và dĩ nhiên rồi, chúng ta không thể thiếu sự có mặt rất là đông đủ của các quý thầy cô, các quý phụ huynh và đặc biệt là các bạn thí sinh đã có mặt tại cuộc thi Easy 2025. Once again, please give a big round of applause to welcome all. Xin cảm ơn tất cả quý vị và ngay sau đây cho phép thì Vũ xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Bảo Quốc, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến lên sân khấu có lời phát biểu trong buổi lễ vinh danh cuộc thi English Champion 2025. And I would like to invite Mr. Nguyễn Bảo Quốc, Deputy Director of Ho Chi Minh City Department of Education and Training, to have a speak. Please welcome. Kính thưa quý vị đại biểu, quý thầy cô, cùng các em học sinh và phụ huynh học sinh thân mến. Như vậy thì đến thời điểm này thì vòng chung kết của cái hội thi thì cũng đã tổ chức xong. Và chúng ta đang rất là mong đợi đến kết quả. Và tôi tin tưởng rằng là với cái sự công bằng, khách quan và công tâm của ban giám khảo thì hội thi cũng sẽ chọn ra các cái thành viên đạt những cái giải tương xứng với năng lực, phẩm chất của mình. Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay dự ở đây thì rất là ấn tượng về cái số lượng hơn 82.000 thí sinh tham gia ở vòng 1. Và như vậy thì qua vòng 2, chặng 1 thì chúng ta cũng chắc lọc được còn 4.800 thí sinh. Và qua chặng 2 thì chúng ta còn 480 thí sinh. Và đến chung kết thì chúng ta có 24 thí sinh xuất sắc nhất từ rất nhiều đơn vị trường tham gia ở nhiều tỉnh thành khác nhau. Chúng ta tham gia và có cái kết quả tốt này. Với cái số lượng 82.000 thí sinh thì có lẽ là nếu chúng ta không đưa những cái ứng dụng của công nghệ thông tin, không thực hiện tốt cái công tác chuyển đổi số vào trong cái cuộc thi thì chắc chắn nó sẽ khó làm nên cái sự thành công này. Ngoài ra thì chúng tôi thấy là qua cái báo cáo chung á, thì chúng ta không chỉ là nhắm đến tiếng Anh với những 4 cái kỹ năng nghe nói đọc viết, mà trong đó thì cũng đã đề cập đến cái việc mà kết hợp giữa tiếng Anh với lại các bộ môn toán, khoa học. Ngoài ra thì cái mong muốn thuyết trình ở cái vòng chung kết trong cái ngày hôm nay chúng ta thấy được thể hiện một cái sự về yêu cầu rất là toàn diện. Các em không chỉ là quan tâm đến các nội dung học tập, nội dung kiến thức ở các bộ môn tiếng Anh, toán, khoa, mà còn quan tâm đến nhiều vấn đề của xã hội. Và trong cái việc mà tham gia cái hội thi này thì ngoài việc mà thể hiện 4 kỹ năng nghe nói viết thì các em cũng sẽ rèn luyện thêm, phát triển thêm rất nhiều cái năng lực phẩm chất tốt cho mình. Ví dụ như kỹ năng phối hợp, làm việc nhóm, kỹ năng thuyết trình, kỹ năng tư duy phản biện, cũng như là cái năng lực để chúng ta đưa ra những nhận định và bảo vệ những cái luận điểm riêng của cá nhân chúng ta trên cái cơ sở là sáng tạo và có cái sự thuyết phục về những cái nội dung, những chủ đề chúng ta trao đổi. Thay mặt lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo, một lần nữa thì xin
chúc mừng cái sự thành công của cái hội thi và hy vọng thì trong các năm sau chúng ta sẽ tiếp tục phát huy các thế mạnh mà chúng ta đã có và ngày càng mở rộng cái số lượng thí sinh tham gia. Mục tiêu của chính phủ, của Đảng, của chính phủ Việt Nam thì rất rõ, đó là chúng ta từng bước đưa tiếng Anh thành ngôn ngữ thứ hai, song song với việc thực hiện cái công tác chuyển đổi số một cách mạnh mẽ, và đặc biệt trong trường học chúng ta thì một cái nhiệm vụ thực hiện cái chuyển đổi số và xây dựng tiếng Anh thành ngôn ngữ thứ hai nó được thể hiện trên nhiều mặt, từ cái việc mà hình thành các hoạt động trong nhà trường đến cái việc mà chúng ta tổ chức các hội thi nó phù hợp như hội thi này cũng sẽ giúp cho chúng ta thực hiện tốt cái nhiệm vụ mà chính phủ mong muốn. Thay mặt lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo, chúng tôi xin cảm ơn ban tổ chức, cũng xin chúc mừng cái sự thành công của tổ chức và cũng rất là chúc mừng 24 thí sinh chúng ta đã có cái tham gia vòng chung kết, và chúc các em sẽ đạt được những cái kết quả như mình kỳ vọng, như mình mong muốn. Xin trân trọng cảm ơn và kính chào. Xin được trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Bảo Quốc, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh với những phần chia sẻ vừa rồi. Và kính thưa quý vị, đến tham dự buổi lễ vinh danh của chúng ta ngày hôm nay, chúng tôi cũng vô cùng hân hạnh trên sân khấu lúc này. Và mỗi cá nhân đạt giải quán quân thì cũng sẽ được trao tặng cúp và huy chương vàng, máy tính Chromebook, học bổng 100% lớp học Global Citizen từ iSmart Online, 4 tuần học chương trình hè trực tuyến và chứng nhận danh hiệu. Và đặc biệt trong chương trình ngày hôm nay thì các nhóm thí sinh quán quân, á quân, các bạn sẽ nhận được một phần quà ý nghĩa tới từ nhà tài trợ Beeteam. Đó chính là chiếc ba lô phi hành gia Beeteam. Món quà như một biểu tượng dẫn lối để các con có thể khám phá vũ trụ tri thức rộng lớn. Và không biết rằng là các bạn thí sinh, các bạn có hào hứng với những phần quà này không ạ? Vâng, rất là tuyệt vời. Và quý vị thân mến, đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với giải thưởng đầu tiên, Teamwork Champion Award, vinh danh những nhóm với tinh thần đoàn kết, phối hợp ăn ý và kỹ năng làm việc nhóm xuất sắc. Đây là giải thưởng danh giá nhất cho sự hợp tác và gắn kết tập thể. Sau đây xin được chúc mừng và mời lên sân khấu các bạn thí sinh có tên sau đây sẽ lên nhận giải. Xin được chúc mừng bạn Bùi Minh Thư từ trường Xuân Phượng Primary School. Xin được chúc mừng bạn Nguyễn Thanh Hà, Phương Liệt Primary School. Bạn Phạm Anh Thư, Hoàng Mai Primary School. Vũ Phương Lan, Hoàng Mai Primary School. Phạm Bình Minh, Kim Giang Primary School. Chu Bảo Khanh, Phương Liệt Primary School. Đỗ Minh Hoàng, Hoàng Mai Primary School. Trần Vũ Thảo My from Western Hà Nội Lomonosov School. Nguyễn Quang Huy from Bắc Cường Primary School. Tạ Thu Hà from Tây Mỗ Primary School. Nguyễn Phúc Vinh from Chu Văn An Secondary School, Long Biên. And Nguyễn Khôi Nguyên, Mai Dịch Secondary School in the first batch. Và chúng ta sẽ có 2 batch trao giải thưởng trong phần này. Tổng là chúng ta sẽ có 24 thí sinh. Đầu tiên chúng ta đã có 12 bạn nhỏ vô cùng xuất sắc ở trên sân khấu rồi. Và cùng với đó chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Danh Huy, trưởng phòng kinh doanh quốc tế chi nhánh Hà Nội, cùng với bà Mai Thanh Hòa, giám đốc kinh doanh chi nhánh iSmart Hà Nội sẽ lên trao giải cho Teamwork Champion Award. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, xin mời các bạn thí sinh chúng ta sẽ có thể bước lên phía trước để gần hơn với các quý vị khán giả. And ladies and gentlemen, I believe that all the contestants on the stage right now, they deserve a big round of applause. Thank you so much. And you can be confident that you are the best of the best who have been here in the contest. Và xin mời ban tổ chức sẽ mang kỷ niệm chương cũng như là các phần quà dành cho các bé được không ạ? Xin mời ạ. Vâng, xin được chúc mừng các bạn nhỏ đã xuất sắc giành giải thưởng Teamwork Champion Award. Và chúng ta cũng sẽ còn 12 cái tên xuất sắc nữa và cũng đã được hiện lên ở trên bảng vàng vinh danh trên sân khấu lúc này của chúng tôi ạ. Và các bố mẹ ơi, chúng ta có thể bỏ điện thoại của mình ra và chụp những bức hình lưu niệm
thật là đáng giá này để cho các con làm kỷ niệm được không ạ? Chúc mừng cho một hành trình vô cùng ý nghĩa của các con. Congratulations all the contestants for winning the Teamwork Champion Award. Xin được chúc mừng các bạn. Một hành trình với rất nhiều những nỗ lực, những cố gắng. Và ngày hôm nay chúng ta cũng đã nhận được những trái ngọt đầu tiên là những giải thưởng danh giá nhất của cuộc thi. Và xin chúc cho các bạn sẽ luôn nỗ lực hết mình, luôn phấn đấu để có thể luôn phát triển bản thân nhiều hơn nữa, học giỏi hơn nữa và gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trong tương lai. And we wish you guys all the best on the next journey. Thank you so much for joining English Champion 2025. And once again, smile and take a picture together, guys. Congratulations! Xin được chúc mừng các bạn nhỏ. Congratulations! Xin được cảm ơn các bạn và xin mời các bạn có thể quay trở lại phía bên dưới để chung vui cùng với gia đình và bạn bè của mình. Xin mời hai vị đại biểu sẽ nán lại sân khấu bởi vì chúng ta sẽ đến với hạng mục trao giải của nhóm thứ hai trong hạng mục Teamwork Champion Award. Và sau khi mà Duy Dương công bố tên của các bạn thí sinh thì các bạn sẽ nhanh chóng di chuyển ra sân khấu. Và xin mời các bạn có thể di chuyển ra khu vực để lấy gấu bông. Sau đó là chúng ta sẽ lên sân khấu này được không ạ? Vâng. Và ngay sau đây thì xin mời các thí sinh xuất sắc tiếp theo trong hạng mục giải thưởng này. Congratulations! Trần Ngọc Minh Châu from Phúc Tân Primary School. Hoàng Bảo An from Giang Biên Primary School. Phạm Ngọc Khôi Nguyên from Chu Văn An Secondary School Thanh Trì. Nguyễn Thanh Hà from Chu Văn An Secondary School Thanh Trì. Lê Phú Hà Linh from Ngọc Thụy Secondary School. Nguyễn Tùng Quân from Chu Văn An Secondary School Thanh Trì. Nguyễn Đình Minh Đức, Chu Văn An Secondary School Long Biên. Phạm Quang Hòa, Sài Đồng Secondary School. Nguyễn Đức Tuấn, Nguyễn Gia Thiệu Secondary School. Nguyễn Đăng Khoa, Chu Văn An Secondary School Thanh Trì. Nguyễn Quốc Khánh, Chu Văn An Secondary School Thanh Trì. And Trần Huyền Linh from Chu Văn An Secondary School Long Biên. Welcome to the stage. Và xin mời các bạn thí sinh của chúng ta vô cùng xuất sắc sẽ tiến lên sân khấu và các bạn có thể di chuyển ra khu vực giữa sân khấu được không ạ? Vâng. Rất là tuyệt vời. Chúng ta có rất nhiều các thí sinh ở rất nhiều các khối lớp, các độ tuổi khác nhau. Và ngày hôm nay các bạn đều có dịp để đứng chung một sân khấu và nhận giải thưởng Teamwork Champion Award. Once again, congratulations for the Teamwork Champion Award. You're all the winners, all the champions of our EC 2025 this year. Congratulations. Và một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa được không ạ, thưa quý vị? Xin được chúc mừng. Congratulations. Xin được cảm ơn các bạn và xin được cảm ơn hai vị đại biểu. Thank you so much. Và chúng ta sẽ cùng đến với hạng mục trao giải tiếp theo, Mastermind Award. Đây là hạng mục giải thưởng dành cho các thí sinh là bộ não của nhóm với khả năng tiểu học Nguyễn Văn Hưởng, Trương Nguyễn Khôi Nguyên, tiểu học Võ Thị Sáu, Nguyễn Hữu Nguyên Khang, tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm, Phạm Phú Minh Huy, tiểu học Trần Quốc Tuấn, Trần Tấn Phước, tiểu học Lê Văn Tám, Trần Nguyễn Thanh Đoan, tiểu học Khai Minh, Phan Ngọc Linh Trang, tiểu học Đống Đa, Nguyễn Khánh Ngọc, trung học cơ sở Nguyễn Hữu Thọ và Tô Nguyệt Cát, trung học cơ sở Hai Bà Trưng. Xin mời các bạn cùng nhanh chóng tiến lên sân khấu ạ. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Phan Sĩ Đạt, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận Tân Phú và bà Trần Thị Thu Thủy, chánh văn phòng hội đồng quản trị và ban tổng giám đốc sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao giải thưởng này cho các bạn thí sinh của chúng ta. We would like to invite Mr. Phan Sĩ Đạt, Head of Department of Education and Training of Tân Phú District, and Ms. Trần Thị Thu Thủy, Chief of Staff of the BOD and the Board of Management, to hand over the prize to our contestant. Một lần nữa xin được chúc mừng cho các bạn thí sinh của các nhóm với giải thưởng Teamwork Champion Award. Một sự kết hợp rất là tuyệt vời của các bạn trong nhóm của chúng ta. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chúc mừng cho các bạn ạ.
Xin cảm ơn các bạn. Xin mời các bạn sẽ cùng quay về vị trí của mình ạ. Xin được mời ông Phan Sĩ Đạt và bà Trần Thị Thu Thủy sẽ cùng nán lại sân khấu để tiếp tục trao giải thưởng này cho các thí sinh tiếp theo. Liên tục chúng tôi xin được trân trọng kính mời các thí sinh sau đây cùng tiến lên sân khấu. Xin mời bạn Võ Lê Minh Khuê, tiểu học Yên Thế, bạn Tăng Gia Bảo, tiểu học Tân Sơn Nhì, bạn Lương Vinh Khang, iSmart Online School, bạn Mông Tự Ân, trung học cơ sở Nguyễn Gia Thiều, bạn Đặng Bá Nguyên Khang, trung học cơ sở Đồng Khởi, bạn Hoàng Thư Khả Tú, trung học cơ sở Nguyễn Trãi, bạn Trần Hoàng Quân, trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm, bạn Phạm Minh Tính, trung học cơ sở Lý Tự Trọng, bạn Trần Đình Song Ngân, trung học cơ sở Trần Phú, bạn Triệu Đức Anh, trung học cơ sở Phạm Hữu Lầu, bạn Trương Hồng Ánh, trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm, bạn Hồ Đắc Huy, trung học cơ sở Tân Túc. Xin mời các bạn. Và bây giờ xin mời ông Phan Sĩ Đạt và bà Trần Thị Thu Thủy một lần nữa sẽ trao huy chương cho các bạn xuất sắc của chúng ta. Once again, please give a big round of applause for our contestant. Teamwork over. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin mời các bạn cùng quay về vị trí của mình. Xin được trân trọng cảm ơn hai vị đại diện của chúng ta. Xin trân trọng cảm ơn ạ. Kính thưa quý vị, tiếp theo sau đây sẽ là giải thưởng dành cho các thí sinh được xem là bộ não của nhóm với khả năng nắm bắt nội dung và phân tích xuất sắc với giải thưởng Mastermind Award. Và bên cạnh đó là giải thưởng Excellence Management Award. Thí sinh có khả năng phản biện sắc bén và đưa ra những câu hỏi thông minh. Xin chúc mừng và kính mời lên sân khấu các thí sinh sau đây. Xin trân trọng kính mời bạn Huỳnh Ngọc An Nhiên, tiểu học Huỳnh Văn Chính, bạn Nguyễn Lữ Hải Triều, tiểu học Nguyễn Thị Định, bạn Nguyễn Phương Nhã Uyên, trung học cơ sở Tôn Thất Tùng, bạn Võ Ngọc Song Ngân, tiểu học Nguyễn Trường Tộ, bạn Lê Bảo Ngọc, trung học cơ sở Quang Trung, bạn Nguyễn Quốc Thắng, trung học cơ sở Trần Phú. Với giải Excellent Engagement Award, chúng tôi xin được trân trọng kính mời bạn Ung Bảo Nam, tiểu học Nguyễn Thị Định, bạn Ngô Bảo Duy, tiểu học Hồng Hà, bạn Nguyễn Hữu Minh Khang, tiểu học Hồng Hà, bạn Trong Trương Gia Hân, trung học cơ sở Phạm Hữu Lầu, bạn Nguyễn Bảo Thi, trung học cơ sở Lê Văn Hưu và bạn Nguyễn Cảnh Trường Giang, trung học cơ sở Tân Phú sẽ cùng tiến lên sân khấu để nhận giải thưởng của mình. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Đặng Nguyễn Thịnh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 7 cùng bà Phạm Thị Mỹ Dung, giám đốc ban quan hệ công chúng và truyền thông sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao giải thưởng này cho các thí sinh của chúng ta. Xin trân trọng kính mời. Now please Mr. Đặng Nguyễn Thịnh, Head of Department of Education and Training of District 7, and Ms. Phạm Thị Mỹ Dung, Public Relations and Communication Director, to hand over the medals to our contestants. Xin chúc mừng các thí sinh với Mastermind Award và Excellent Engagement Award với sự thể hiện rất là tuyệt vời của các bạn trong vòng chung kết của chúng ta ngày hôm nay. Cũng như là xuyên suốt cuộc thi iSmart English Champion 2025. Xin hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chúc mừng cho Mastermind and Excellent Engagement Award. Xin chúc mừng và xin được cảm ơn các bạn. Xin cảm ơn hai vị đại diện của chúng ta. Xin cảm ơn ạ. Kính thưa quý vị, tiếp theo sau đây sẽ là giải thưởng dành cho các thí sinh là thỏi nam châm thu hút sự chú ý của quý vị khán giả, tỏa sáng với kỹ năng giao tiếp và trình bày cuốn hút của mình với giải thưởng Audience Champion Award. Bên cạnh đó sẽ là giải thưởng Language Master Award dành cho thí sinh sở hữu vốn từ phong phú và ngữ pháp siêu đỉnh. Hãy chinh phục danh hiệu này và chứng tỏ mình là bậc thầy ngôn ngữ nha. Và ngay bây giờ chúng tôi xin được chúc mừng và kính mời các thí sinh sau đây cùng tiến lên sân khấu. Giải thưởng Audience Champion Award. Xin mời bạn Ban Thế Khang, tiểu học Nguyễn Đức Cảnh, bạn Nguyễn Đức Dũng, tiểu học Âu Cơ, bạn Nguyễn Phạm An Phúc, tiểu học Yên Thế, bạn Nguyễn Võ Minh Toàn, trung học cơ sở Tôn Thất Tùng, bạn Dương Anh Thư, trung học cơ sở Lê Văn Hưu, bạn Lý Ngọc Tường Vi, trung học cơ sở Trần Phú. Với giải Language Master Award, xin được trân trọng kính mời
bạn Nguyễn Khoa Phúc Nguyên, tiểu học Hà Huy Tập, bạn Phạm Minh Đạt, tiểu học Tân Hương, bạn Mai Nguyên Bảo, trung học cơ sở Nguyễn Hữu Thọ, bạn Nguyễn Xuân Trùng Dương, trung học cơ sở Phan Bội Châu, bạn Lê Hồng Thiên Phúc, trung học cơ sở Hoàng Hoa Thám và bạn Trần Anh Hào, trung học cơ sở Lý Tự Trọng. Xin mời các bạn. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Khưu Mạnh Hùng, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 12, cùng bà Nguyễn Thị Thanh Mai, trưởng bộ phận marketing, ngành hàng Kids, công ty trách nhiệm hữu hạn BeeTeam Biên Hòa sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao huy chương cho các thí sinh. Xin trân trọng kính mời. Xin chúc mừng các thí sinh đã đoạt giải Audience Champion Award và Language Master Award. Một lần nữa hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt cho các thí sinh của chúng ta. Please, once again, big round for our contestant. Xin cảm ơn các bạn. Xin mời các bạn quay về vị trí của mình. Xin được cảm ơn ông Khưu Mạnh Hùng và bà Nguyễn Thị Thanh Mai. Kính thưa quý vị, tiếp theo chương trình sẽ là giải thưởng Social Science Scholar Award nhằm tôn vinh các học giả nhí xuất sắc về khoa học xã hội, và cùng với giải thưởng Natural Science Scholar Award dành cho những nhà khoa học tài năng về khoa học tự nhiên. Và chưa hết, cùng với đó là giải thưởng Math and ICT Scholar Award, là giải thưởng để ghi nhận thành tích xuất sắc của những cao thủ toán học và công nghệ thông tin. Xin được trân trọng kính mời Social Science Scholar Award bạn Phạm Tuệ Minh, trường tiểu học Bế Văn Đàn, bạn Phan Vĩnh Nhã Uyên, trường tiểu học Nguyễn Văn Hưởng, bạn Trần Bùi Trung Thành, trường tiểu học Lê Quý Đôn, bạn Võ Kim Thảo Nghi, trường tiểu học Trương Định, bạn Trần Lê Đạt, trường trung học cơ sở Tân Túc, bạn Trần Cao Phong, trường trung học cơ sở Lê Anh Xuân. Thí sinh đoạt giải Natural Science Scholar Award bạn Nguyễn Ngọc An Nhiên, tiểu học Phong Phú, bạn Nguyễn Thái Khánh My, tiểu học Nguyễn Khuyến, bạn Nguyễn Tôn Hạnh Phương, trung học cơ sở Phong Phú, bạn Trần Đặng Nhã Phương, trung học cơ sở Phạm Ngọc Thạch, bạn Nguyễn Ngọc Đan Khanh, trung học cơ sở Tân Túc, bạn Lương Hùng Bách, trung học cơ sở Tôn Thất Tùng. Với giải Math and ICT Scholar Award, chúc mừng bạn Võ Phúc Nguyên Khang, tiểu học Võ Thị Sáu, Nguyễn Trọng Nhân, tiểu học Trần Thị Bưởi, Nguyễn Phúc Tâm, tiểu học Phan Chu Trinh, Lê Quỳnh Như, trung học cơ sở Lê Văn Hưu và bạn Huỳnh Nguyễn Long Quân, trung học cơ sở Nguyễn Trãi. Ngay bây giờ xin được trân trọng kính mời ông Trịnh Vĩnh Thanh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận Gò Vấp, cùng bà Phan Thị Lan Phương, Managing Director of iSmart Đắk Lắk, giám đốc chi nhánh iSmart Đắk Lắk, sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao huy chương cho các thí sinh. Xin trân trọng kính mời. Vâng, và bây giờ chúng ta cùng lưu lại một bức ảnh trong giây phút rất là hạnh phúc và vinh quang này nhé. Một tràng pháo tay dành cho các bạn đã đoạt được các giải thưởng rất là danh giá của iSmart English Champion 2025. Xin cảm ơn các bạn ạ. Xin cảm ơn hai vị đại diện của chúng ta. Xin mời các bạn cùng quay về vị trí của mình. Xin mời. Như vậy là chúng ta đã trao những giải thưởng đầu tiên và cũng rất là danh giá của English Champion 2025. Các bạn thí sinh đã nhận giải đâu ạ? Hãy có thể giơ thật cao chú gấu ai sắc của chúng ta lên được chúng ta không ạ? Wow, rất là tuyệt vời. Xin được chúc mừng các bạn. Không khí đang rất là nóng và rất là hứng khởi phải không ạ? Ngay bây giờ để giữ vững nguyên không khí này, xin mời quý vị chúng ta hãy cùng thưởng thức một tiết mục biểu diễn đặc biệt ngay sau đây.
fly away. Clap your hands, here we go. Welcome to the world of dream. Clap your hands, here we go. Raise your wings and fly away. Shake, shake, shake. We jump and touch the sky. Shake, shake, shake. Let's go to see the world. Shake, shake, shake. We jump and touch the sky. Shake, shake, shake. Let's go to see the world. ISM, ART, I smart, I smart. ISM, ART, rise your wings and fly away. ISM, ART, I smart, I smart. ISM, ART, welcome to the world of dreams. Clap your hands, here we go. Welcome to the world of dreams. Clap your hands, here we go. Rise your wings and fly away. Clap your hands, here we go. Welcome to the world of dreams. Clap your hands, here we go. Rise your wings and fly away. Shake, shake, shake. We jump and touch the sky. Shake, shake, shake. Let's go to see the world. Shake, shake, shake. We jump and touch the sky. Shake, shake, shake. Let's go to see the world. ISM, ART, I smart, I smart. ISM, ART, rise your wings and fly away. ISM, ART, I smart, I smart. ISM, ART, welcome to the world of dreams. Wow, xin được cảm ơn phần trình diễn rất là tuyệt vời của các bạn ạ. Các bạn đã có một phần trình diễn vô cùng tuyệt vời trong ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn. Rất là dễ thương phải không ạ? Vâng, không khí của chúng ta đang mỗi lúc một hứng khởi hơn và ngay bây giờ, không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta sẽ cùng đến với khoảnh khắc đang được tất cả mọi người và các thí sinh chờ đón. Ngay bây giờ xin được bắt đầu kết nối với đầu cầu Hà Nội để tất cả hai đầu cầu của chúng ta sẽ cùng đến với phần công bố kết quả cuối cùng của vòng chung kết iSmart English Champion 2025. Đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào anh Thiên Vũ và xin chào các quý vị khán giả tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Xin chào Duy Dương và xin chào tất cả mọi người tại đầu cầu Hà Nội, tại Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi đang rất là háo hức và nóng lòng chờ đợi kết quả cuối cùng của vòng chung kết cuộc thi của chúng ta rồi đấy ạ. Và quý vị thân mến, cuộc thi iSmart English Champion 2025 năm nay vô cùng đặc biệt khi mà vòng chung kết của chúng ta được tổ chức thi đấu trực tiếp. Hơn thế nữa, các thí sinh năm nay cũng đều rất xuất sắc, tài năng và cũng rất tỏa sáng với phần hùng biện của mình. Và điều này thì thực sự đã làm cho ban giám khảo của chúng tôi phải rất khó khăn để có thể lựa chọn ra được những kết quả xứng đáng nhất. Chắc là như vậy rồi và ngay bây giờ không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, Thiên Phụ xin được tiếp tục với những hạng mục vinh danh kế tiếp. Kính thưa quý vị, ngay bây giờ chúng tôi xin được gửi đến quý vị giải thưởng Visual Storyteller Award. Giải thưởng này được lập ra với mục đích tôn vinh thí sinh sử dụng hình ảnh và công cụ trực quan hiệu quả để hỗ trợ cho bài thuyết trình. Cùng với đó là giải thưởng Global Speaker Award nhằm trao tặng cho thí sinh có kỹ năng thuyết trình chuyên nghiệp, tự tin và gây ấn tượng mạnh với quý khán giả. Và cùng với đó là giải thưởng Linguistic Excellence Award. Giải thưởng này được lập ra với mục đích tôn vinh thí sinh sử dụng ngôn ngữ chính xác, tinh tế và hiệu quả. Ngay bây giờ, xin mời các thí sinh có tên sau đây sẽ cùng tiến lên sân khấu ở cả hai đầu cầu để cùng nhận 3 giải thưởng này. Xin được chúc mừng với giải thưởng Visual Storyteller Award. Xin được trân trọng chúc mừng ở bảng A, miền Nam, chúc mừng bạn Trương Hồng Thi, trường tiểu học Lê Quý Đôn. Bảng B, miền Bắc, xin được chúc mừng bạn Chu Khánh Linh, trường tiểu học Tây Mỗ. Và bảng C, chúc mừng ở miền Bắc, bạn Nguyễn Kim Hà Anh, trường trung học cơ sở Chu Văn An. Và tiếp theo sẽ là 3 giải Global Speaker Award. Xin được chúc mừng bảng A, từ Thành phố Hồ Chí Minh, bạn Nguyễn Minh Duy, trường tiểu học Âu Cơ. Tại bảng B, chúng tôi xin được chúc mừng từ miền Nam, bạn Bùi Nam Khôi, trường tiểu học Hồng Hà. Và ở bảng C, cũng ở miền Nam, bạn Đặng Duy Thăng, trường trung học cơ sở Lê Anh Xuân. Và bây giờ sẽ là 3 giải thưởng Linguistic Excellence Award. Bảng A, chúng tôi xin được chúc mừng thí sinh đến từ
Hà Nội, bạn Nguyễn Xuân Hiếu, trường tiểu học Chu Văn An. Xin được chúc mừng tại bảng B đến từ Đầu Cầu Hà Nội, bạn Nguyễn Bảo Châu, trung học cơ sở Hoàng Mai. Và ở bảng C, chúng tôi sẽ được chúc mừng từ miền Bắc, bạn Phạm Bá Đình, trường trung học cơ sở Mai Dịch. Vâng, lúc này trên sân khấu thì chúng tôi cũng đã có các thí sinh giành 3 hạng mục giải thưởng đầu tiên, đúng không ạ thưa anh Thiên Vũ? Và tiếp theo thì chúng ta cũng sẽ có 3 hạng mục giải thưởng nữa ở trong phần trao giải này. Và khi mà Duy Dương cũng như anh Thiên Vũ đọc tới tên thí sinh nào thì xin mời các bạn sẽ đứng đúng hạng mục giải thưởng của mình các bạn nhé. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với hạng mục giải thưởng Global Insight Award nhằm trao tặng cho thí sinh có cái nhìn sâu sắc và toàn diện về vấn đề toàn cầu. Cùng với đó là hạng mục giải thưởng Innovative Thinker Award dùng để vinh danh thí sinh có tư duy sáng tạo và độc đáo. Và sau đó là hạng mục giải thưởng Audience Engagement Award là giải thưởng để ghi nhận thí sinh có khả năng tương tác với khán giả xuất sắc nhất, tạo không khí sôi nổi và thu hút sự chú ý. Và sau đây, xin mời quý vị hãy cùng dành sự chúc mừng của mình cũng như là chào đón lên sân khấu các thí sinh giành được giải thưởng Global Insight Award. Congratulations, Hoàng Hiểu Minh, Group A, Hoàng Mai Primary School, Hà Nội. Congratulations, Cao Vũ Hoàng Nhi, Group B, Chu Văn An Secondary School, Hà Nội. And Vũ Tuấn Minh, Group C, Hoàng Mai Secondary School, Hà Nội. And we also would like to congratulate the winners of Innovative Thinker Award. Lê Duy Khánh, Group A, Trần Thị Bưởi Primary School, Hồ Chí Minh. Vũ Bách Tùng, Group B, Lê Anh Xuân Secondary School, Hồ Chí Minh. And Nguyễn Ngọc Gia Hân, Group C, Nguyễn Văn Linh Secondary School, Hồ Chí Minh City. And we also would like to congratulate the winners of Audience Engagement Award. Nguyễn Minh Thắng, Group A, Hoàng Mai Primary School, Hà Nội. Bùi Nguyễn Hoàng Duy, Group B, Gò Vấp Secondary School, Hồ Chí Minh. And Lê Trần Uyển Nhi, Group C, Chu Văn An Secondary School, Hà Nội. Congratulations, our winners from both South and the North region. Congratulations. Và ngay bây giờ xin mời các bạn có thể tiến lên phía trước gần hơn với quý vị khán giả được không ạ? Xin mời các bạn. Vâng. Và sau đây thì chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bà Nguyễn Thị Kim Dung, trưởng phòng marketing chi nhánh Hà Nội, lên sân khấu để trao thưởng cho các thí sinh tại đầu cầu phòng giáo dục miền Nam. Xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Minh Thiên Hoàng, Phó trưởng phòng giáo dục phổ thông, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, và bà Nguyễn Thị Thu Trang, Giám đốc phát triển đối tác chiến lược iSmart Education, kiêm Giám đốc chi nhánh iSmart Đồng Tháp sẽ lên sân khấu để trao giải thưởng cho các thí sinh của chúng ta. I would like to invite Mr. Nguyễn Minh Thiên Hoàng, Deputy Head of Department of General Education of Hồ Chí Minh City, Department of Education and Training, and Ms. Nguyễn Thị Thu Trang, Strategic Partnership Development Director of iSmart Education, come Managing Director of iSmart Đồng Tháp branch, to hand over the certificate to our winning contestant. Xin được chúc mừng cho các thí sinh đã nhận được những giải thưởng, đã thể hiện rất nhiều những kỹ năng và thế mạnh của các bạn trong phần thi của vòng chung kết đã diễn ra trong buổi trưa. Và sau đây xin mời các bạn chúng ta có thể quay trở lại vị trí bên dưới để cùng chung vui cùng với gia đình và bạn bè của mình nha. Thank you so much. Quý vị thân mến, tiếp sau đây chúng ta sẽ đến với phần công bố quán quân và á quân
ở các hạng mục nhóm và cá nhân. Thì tôi tin rằng đây sẽ là hạng mục giải thưởng mà được các quý vị phụ huynh cũng như là các thí sinh mong chờ nhất trong chương trình ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, next we will come to the announcement of the champion and runner-up in the group and individual categories. I believe that this is the most awaiting moment of everyone in the room right now. Và trước tiên xin mời quý vị sẽ cùng hướng lên màn hình sân khấu để cùng theo dõi một đoạn phỏng vấn chia sẻ cảm nghĩ đến từ cựu quán quân và Á quân của cuộc thi English Champion muốn gửi gắm tới tất cả các thí sinh vô cùng tài năng của cuộc thi năm nay. And now we would like to invite all of you to pay attention to the big screen to meet our winner and the runner-up of the last year English Champion contest. Please. Hello everyone, my name is Vòng and I am the champion of English Champion 2024. The last stage, the debate, is what I consider the most difficult one. You have to debate against another team on an important issue. We barely know anything about each other and it was hard to communicate. But in the end, I managed to keep my cool and find connection with my teammates. We built our supporting ideas and we successfully delivered them. And that's how I'm standing here. I wish you all have an amazing competition. Hello everyone, my name is Thanh-Ha and I was a runner-up of English Champion 2024. The biggest lesson I've learned from this competition is confidence and teamwork skills are the key to success. Remember, you are not competing alone. You have a wonderful and amazing team to support you. Create an outstanding presentation. Wishing you all the success and confidence. Go for it! Hi everyone, my name is Nguyễn Tuấn Kiệt. I'm currently a grade 9 student at Beeteam Secondary School. To all the brave contestants of English Champion 2025, I want to say enjoy the journey. Don't be afraid of making mistakes, because every mistake is a lesson that makes you stronger. Good luck to all of you. Keep believing in yourself and remember, you are all champion in your own way. English Champion 2025, let's go! Và thưa quý vị, và đó là những thông điệp mà cựu quán quân và Á quân muốn gửi tới I Smart English Champion 2025 Final Showdown 24 Champions April 12th, 2025 at 2 epic venues. Who will rise as the ultimate champion? The climactic final round of I Smart English Champion with the nation's most talented contestants have assembled, prepared to showcase their brilliance. Group A, Group B, Group C are ready to crown the undisputed champion, honoring the top individuals and teams with special awards only at I Smart English Champion final round. See you there. See you there, and now you are here today with us, right guys? Và quý vị thân mến, đó là những thông điệp mà cựu quán quân và Á quân của cuộc thi English Champion năm ngoái muốn gửi tới tất cả các bạn thí sinh. Đó là hãy dũng cảm cũng như là enjoy hành trình của mình. Vậy thì thực sự là các bạn thí sinh ngày hôm nay, các bạn đã thực sự là enjoy cái hành trình của mình cùng với English Champion 2025 chưa ạ? Have you enjoyed the journey with English Champion 2025? Enjoy? Of course. Okay, now it's time for us to reveal the result. Và sau đây chúng ta hãy cùng kết nối với đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh để đến với hạng mục trao giải tiếp theo của chương trình ngày hôm nay ạ. Xin chào anh Thiên Vũ và xin chào các quý vị khán giả tại thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào Dương, chúng tôi đã rất là sẵn sàng và nóng lòng để đến với những kết quả cuối cùng ngày hôm nay rồi ạ. Quý vị thân mến, tinh thần của cuộc thi I Smart English Champion 2025 đó là Be Global, Let's Talk. Chúng tôi mong muốn gửi đến tất cả thí sinh một thông điệp khẳng định chỉ cần bạn chấp nhận tham gia cuộc thi, đương đầu các thử thách của chương trình, dám vượt qua rào cản của bản thân thì bạn hoàn toàn xứng đáng là nhà vô địch.
Ladies and gentlemen, the spirit of the English Champion 2024 competition is Be Global, Let's Talk. We want to convey a clear message to all contestants by participating in this competition, facing its challenges and overcoming personal barriers. You are already a champion. Và trong giờ phút công bố giải thưởng sắp tới, các quán quân và á quân đều là những cá nhân vô cùng xuất sắc và các bạn hoàn toàn có quyền tự hào về những phần thi, những nỗ lực và các bạn đã miệt mài bỏ ra. We prepare to announce the awards. Remember that both the champions and runner-ups are exceptional individuals. You should all be proud of your efforts and the experiences you have gained. Xin được cảm ơn Duy Dương và bây giờ xin mời Dương sẽ cùng đến với phần công bố quán quân và á quân hạng mục nhóm của bảng A. Xin mời Duy Dương. Và sau đây chúng tôi xin mời các thí sinh của bảng A tại hai khu vực miền Bắc và miền Nam sẽ cùng lên sân khấu để đến với phần công bố kết quả quán quân và á quân này ạ. And now we would like to call upon here the two teams in Group A from the North and the South to the stage and be ready for the unveiling moment. Xin mời các đội thi của chúng ta ở trong bảng A sẽ lên sân khấu. Bạn Trương Hồng Thi, tiểu học Lê Quý Đôn, Nguyễn Minh Duy, tiểu học Âu Cơ, Đoàn Minh Vũ, tiểu học Trường Thạnh và Lê Duy Khánh, tiểu học Trần Thị Bưởi tại khu vực phía Nam. Và tại khu vực phía Bắc là bạn Nguyễn Xuân Hiếu, tiểu học Chu Văn An, Nguyễn Minh Thắng, tiểu học Hoàng Mai, Lê Tuệ Nhi, tiểu học Yên Xá và Hoàng Hiểu Minh, tiểu học Hoàng Mai thuộc bảng A của khu vực phía Bắc. Xin mời các con sẽ lên sân khấu và chuẩn bị đến với phần tiết lộ kết quả trong chương trình ngày hôm nay. Vâng. Một lời chào, một nụ cười thật tươi, một cái vẫy chào tới tất cả quý vị khán giả được không nào? Thực sự là các bạn là những thí sinh rất xuất sắc mới có mặt tại đây ngày hôm nay ạ. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chuẩn bị đến với phần công bố kết quả. Và xin mời ban tổ chức sẽ cho chúng tôi thấy màn hình chờ ạ. Vâng, xin mời các bạn thí sinh sẽ quay trở lại đằng sau. Chúng ta nhìn thấy 4 cánh tay đúng không ạ? 4 bàn tay đúng không ạ? Và với hiệu lệnh của Duy Dương. Okay, we will count from 3, 2, 1 and together from the south and the north we will touch the screen and we will unveil the result. Oh, wait, calm down. Okay, are you ready, guys? Và tôi tin rằng là quý phụ huynh cũng như là các thầy cô chúng ta hãy sẵn sàng bật chế độ quay phim đi ạ, bởi vì khoảnh khắc này sẽ rất là bùng nổ đấy ạ. Okay, are you ready? Yeah. Okay, let's unveil the result. 3, 2, 1. Congratulations! Congratulations! Team champion award belongs to the North in Group A. Và cùng với đó đồng nghĩa với việc là đội Á quân đã thuộc về đội khu vực phía Nam. Xin được chúc mừng cả hai đội thi. Congratulations! Xin được trân trọng kính mời lên sân khấu. Xin được chúc mừng các thí sinh của bảng A khu vực Hồ Chí Minh. Các bạn đã xuất sắc trở thành runner-up award của cuộc thi. Và ngay bây giờ chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bà Nguyễn Thị Kim Oanh, trưởng ban tổ chức kiêm giám đốc phát triển kinh doanh toàn quốc iSmart, và ông Nguyễn Bảo Quốc, phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến lên sân khấu để trao giải thưởng cho Team Runner-up Award Group A. And today they have demonstrated the exceptional debating presentation skill and also the teamwork spirit. And our team deserve this trophy. Congratulations, our champions. Xin được chúc mừng các bạn, hãy tiến lên một bước được không ạ? Hãy tiến gần hơn với tất cả các quý vị khán giả. Vâng. Và sau đây hãy cùng với chúng tôi chụp một bức hình lưu niệm thật là đẹp để ghi dấu khoảnh khắc tuyệt vời này. Let's take a picture together. We still have many gifts from our sponsor.
ba lô phi hành gia Beeteam đúng không ạ? Xin được chúc mừng cho tất cả các thí sinh vô cùng xuất sắc. Okay, let's take picture together. Wow, rất nhiều những phần quà vô cùng giá trị từ ban tổ chức của cuộc thi cũng như các nhà tài trợ của chúng tôi. Và sau đây hãy cùng chụp một bức hình lưu niệm thật là đẹp. Cúp của các bạn đâu nào? Cúp chiến thắng đâu? Woo! Congratulations! Xin được chúc mừng các nhà vô địch đầu tiên của English Champion 2025. Thank you. Once again, congratulations. Dạ vâng ạ. Ta cùng chờ đợi trong vài giây nữa. Đầu cầu Hà Nội vẫn đang trao giải thưởng cho nhà vô địch của đến với hạng mục giải thưởng Team Champion tiếp theo. Xin được cảm ơn. Và với hạng mục giải thưởng này thì Duy Diệu xin mời anh Thiên Vũ sẽ là người giúp chúng tôi công bố ạ. Xin mời anh Thiên Vũ. Xin được cảm ơn Dương rất nhiều. Như vậy là chúng ta có kết quả nhóm của bảng A ngay bây giờ sẽ là kết quả của bảng B. Quý vị nhé, ngay bây giờ chúng tôi sẽ được mời lên sân khấu các thành viên của đội bảng B đến từ hai miền. And now we will reveal the champion and the runner-up in the team category of Group B. Xin được mời các thí sinh tại khu vực miền Bắc của bảng B. Bạn Chu Khánh Linh, tiểu học Tây Mỗ. Bạn Trần Thảo Linh, tiểu học Đô Thị Sài Đồng. Bạn Nguyễn Bảo Châu, trung học cơ sở Hoàng Mai. Và bạn Cao Vũ Hoàng Nhi, trung học cơ sở Chu Văn An. Tại miền Nam xin được mời bạn Tô Minh Khánh, tiểu học Hiệp Tân. Bạn Bùi Nam Khôi, tiểu học Hồng Hà. Bạn Vũ Bách Tùng, trung học cơ sở Lê Anh Xuân. Và bạn Bùi Nguyễn Hoàng Duy, trung học cơ sở Gò Vấp. Rất là hồi hộp phải không ạ? Dạ vâng. Như vậy là cả hai đội ở hai miền của bảng B đã sẵn sàng. Ngay bây giờ xin mời các bạn sẽ cùng quay về phía màn hình và hãy cùng chuẩn bị sau 3 tiếng đếm của chúng tôi sẽ cùng chạm tay vào màn hình để cùng đến với kết quả cuối cùng của ngày hôm nay nhá. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Are you ready for the final result of Group B in team category? Please count from 3, 2, 1, let's go! 5, 4, 3, 2, 1. Vâng, và như vậy xin được chúc mừng runner-up award Group B đã thuộc về các bạn tại miền Nam. Như vậy xin mời Duy Dương sẽ chúc mừng cho các nhà vô địch tại miền Bắc của Group B. Và chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bà Nguyễn Thị Ngọc Hân, trưởng khối vận hành học thuật chi nhánh Hà Nội, cùng ông Trinh Quốc Hách, chuyên viên tiểu học, phòng giáo dục tiểu học, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ lên trao giải cho các thí sinh vô cùng xuất sắc của chúng ta, những nhà vô địch. Congratulations! Xin mời các bạn tiến lên phía trước gần hơn với quý vị khán giả được không ạ? Các bạn chúng ta lùi một chút xuống bên dưới, lùi một bước xuống bên dưới. Ok. Xin được chúc mừng các bạn, những chiến binh vô cùng xuất sắc của bảng B. Và thật tuyệt vời khi mà hai giải thưởng quán quân đều đã thuộc về miền Bắc của chúng ta rồi. Không biết rằng là bảng C thì sao ạ? Các thí sinh bảng C đâu ạ? Sẵn sàng chưa ạ? Ok, và bây giờ thì hãy tiếp tục dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc mừng cho các nhà vô địch thuộc bảng B, khu vực miền Bắc. Congratulations! Và có thể nói đến với English Champion 2025, các
các bạn thí sinh đã thể hiện cho chúng ta một hành trình vô cùng bền bỉ và một ý chí ham học hỏi để có thể gặt hái được rất nhiều những thành công trên con đường học vấn và tri thức. Và bây giờ sẽ là lúc mà chúng ta dành những tràng vỗ tay, dành những lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới tất cả các thí sinh đang có mặt trên sân khấu lúc này, những nhà vô địch của English Champion 2025. Xin được cảm ơn các quý vị, xin được cảm ơn các bạn. Chúc mừng các bạn một lần nữa. Như vậy là kết quả nhóm bạn A và bạn B. Và tiếp theo đã sau được, đây hãy cùng kết nối với đầu công cầu bố Thành phố Hồ Chí Minh để đến với Team Champion thuộc Group C. Dạ vâng ạ, xin mời Duy Dương sẽ công bố nhé. Sau đây Duy Dương xin phép được mời các thành viên của hai đội thi thuộc bảng C của hai đầu cầu sẽ cùng lên sân khấu ạ. Xin được mời các bạn thí sinh tại khu vực miền Nam, bạn Trần Nguyên Khoa, trung học cơ sở Nguyễn Gia Thiều, bạn Đặng Duy Thanh, trung học cơ sở Lê Anh Xuân, Nguyễn Ngọc Gia Hân, trung học cơ sở Nguyễn Văn Linh và Nguyễn Bảo Chi, trung học cơ sở Kim Hồng. Tại khu vực miền Bắc, chúng ta có bạn Minh, trung học cơ sở Hoàng Mai, Phạm Bá Đinh, trung học cơ sở Hai Dịch, Nguyễn Anh, trung học cơ sở Hai và Lê Việt Ký, cơ sở Hai. Ở đây thì hãy sẵn sàng đến với phần công bố kết quả của bảng C. Xin mời màn hình chờ của chúng tôi ạ. Xin mời các bạn thí sinh ở hai miền chúng ta hãy chuẩn bị ạ. And let's count down together. 3, 2, 1. Let's do it. Let's touch the screen. All right, and now please go back together. All right. 5, 4, 3, 2, 1. Vâng, như vậy là các bạn nhóm C của khu vực Thành phố Hồ Chí Minh miền Nam đã là quán quân của cuộc thi năm nay. Xin chúc mừng các bạn rất tuyệt vời. Và ngay bây giờ chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông David Armstrong, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn eQuest và ông Phạm Quang Tâm, Phó trưởng phòng giáo dục phổ thông Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao giải thưởng cho quán quân Group C. Once again, please give a big round of applause for them, our contestant from Group C in the South area. Congratulations! Xin được chúc mừng bảng C với giải hạng mục nhóm. Các bạn đến từ miền Nam đã trở thành quán quân và các bạn miền Bắc đã xuất sắc với giải Á quân của chúng ta. Tất cả các bạn đều đã rất là tuyệt vời, vượt qua rất nhiều các thí sinh trên khắp mọi miền đất nước để có được giải thưởng và vinh quang của ngày hôm nay. Một lần nữa hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt cho các nhà quán quân và Á quân của chúng ta đến từ bảng C. Vâng, xin cảm ơn các bạn, xin được chúc mừng các bạn ạ. Thank you so much for your support. Thank you. Như vậy là chúng ta đã có kết quả hạng mục nhóm cho 3 bảng của chúng ta và bây giờ sẽ là những kết quả cuối cùng hạng mục cá nhân của 3 bảng A, B và C quý vị nhé. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng kết nối hai đầu cầu để đến với những kết quả cuối cùng, những cá nhân xuất sắc nhất của English Champion 2025. Xin được kết nối với đầu cầu Hà Nội ạ. Vâng, xin chào anh Thiên Vũ và chúng tôi cũng đang rất nóng lòng để đến với hạng mục trao giải thưởng quán quân và Á quân cá nhân bảng A. Xin mời anh Thiên Vũ ạ. Vâng, kính thưa quý vị, tiếp theo chúng ta cùng chào đón lên sân khấu các thí sinh xuất sắc của giải thưởng hạng mục cá nhân bảng A. And now, ladies and gentlemen, we are approaching the final awards of the iSmart English Champion 2025. And let's welcome the outstanding contestant in the individual category of Group A to the stage. Và bây giờ, bảng A.
hạng mục cá nhân. Xin được kính mời hai thí sinh sau đây sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng chuẩn bị chờ đợi kết quả ai là quán quân và ai là Á quân của bảng A hạng mục cá nhân nha. Xin được kính mời lên sân khấu ở khu vực miền Bắc bảng A. Xin mời bạn Lê Tuệ Nhi, tiểu học Yên Xá. Và thí sinh thứ hai xin được chúc mừng và kính mời lên sân khấu tại khu vực miền Nam bạn Đoàn Minh Vũ, tiểu học Trường Thành. Xin mời hai thí sinh sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng đến với kết quả cuối cùng ai là quán quân và ai là Á quân của hạng mục cá nhân bảng A. Hai bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Rồi, các bạn đã biết cách thức rồi đúng không? Sau 3 tiếng đếm các bạn sẽ chạm tay vào màn hình và sau đó các bạn sẽ quay lại về phía trước nha để cùng xem các bạn khán giả sẽ chúc mừng cho ai với kết quả cuối cùng nhé. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready for the final result of Group A individual? Alright, and now please turn your back to the screen. Alright, and now let's count with us from 3, 2, 1, let's go! And now turn back, okay. Turn back please, and now kết quả cuối cùng hạng mục cá nhân của bảng A. Xin được chúc mừng Lê Tuệ Nhi tới từ team khu vực phía Bắc. Bạn đã trở thành quán quân trong hạng mục cá nhân thuộc bảng A. Xin được chúc mừng và chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bà Vũ Minh Lan, Phó Tổng Giám đốc iSmart Education kiêm Giám đốc chi nhánh iSmart Hà Nội, cùng ông Tạ Ngọc Trí, Phó Vụ trưởng Vụ Giáo dục Phổ thông sẽ lên trao giải quán quân cho cá nhân xuất sắc nhất bảng A. Congratulations! And with the amazing performance today, we believe that you deserve this result. Lê Tuệ Nhi, một cô gái rất nhỏ nhắn nhưng mà cực kỳ bản lĩnh. Ngày hôm nay có thể nói là Tuệ Nhi đã cùng với những người đồng đội của mình có một phần thể hiện vô cùng xuất sắc và Tuệ Nhi xứng đáng để trở thành quán quân của hạng mục giải thưởng cá nhân đầu tiên ngày hôm nay. Chúc mừng cho Tuệ Nhi. Sẽ được chúc mừng Tuệ Nhi và hãy chụp bức hình cùng với các quý vị khách quý cùng. Congratulations Tuệ Nhi for being the winner and the champion of world Group A individual category. Vâng, xin được cảm ơn các quý vị đại biểu, xin được chúc mừng Tuệ Nhi, rất là tuyệt vời. Và tiếp theo hãy cùng quay trở lại với đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh để chúng ta đến với hạng mục trao giải thưởng cá nhân xuất sắc nhất thuộc bảng B. Vâng, xin chào anh Thiên Vũ. Cảm ơn Duy Dương rất nhiều. Như vậy là chúng ta còn 2 kết quả cuối cùng phải không ạ? Của bảng B và bảng C hạng mục cá nhân. Và ngay bây giờ xin được mời Duy Dương sẽ cùng lĩnh xướng và công bố 2 thí sinh vào vòng chung kết top 2 của bảng B nhé. Và Duy Dương cũng xin được trân trọng kính mời và chúc mừng 2 cá nhân vô cùng xuất sắc. Đầu tiên xin được mời bạn Tô Minh Khánh tới từ Tân Phú, Hiệp Tân Primary School. Tô Minh Khánh from Hiệp Tân Primary School in the South. Và xin được mời lên sân khấu và chúc mừng bạn Trần Thảo Linh, Sài Đồng Urban Primary School sẽ cùng đến với hạng mục giải thưởng cá nhân xuất sắc nhất thuộc bảng B. Xin mời hai bạn chúng ta sẽ sẵn sàng đứng trước màn hình lớn của sân khấu ạ. Rồi, hãy vẫy chào quý vị khán giả được không ạ? 2 thí sinh vô cùng xuất sắc. Và bây giờ hãy cùng đến với màn hình hiển thị. Xin mời hai bạn chúng ta sẽ cùng quay trở lại ạ. Và hãy theo hiệu lệnh của chúng tôi ạ. Và quý vị ơi, đếm cùng Duy Dương nha. 3, 2, 1. Xin mời hai bạn quay lưng lại ạ. Vâng. Và kết quả
Bảng B, cá nhân. Xin được chúc mừng Trần Thảo Linh đã trở thành quán quân ở trong bảng B. Và cùng với đó là thí sinh vô cùng xuất sắc của chúng ta tại khu vực phía Nam cũng đã trở thành Á quân. Và với phần trao giải này, chúng tôi xin được trân trọng kính mời bà Mai Thanh Hòa, giám đốc kinh doanh chi nhánh iSmart Hà Nội, ông Nguyễn Song Hùng, chuyên viên vụ giáo dục tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ lên sân khấu để trao giải quán quân cho Trần Thảo Linh. Congratulations! Vâng, và chúng ta đã có 2 quán quân, tiếp tục là 2 quán quân trong 2 đội quán quân của bảng A và bảng B rồi. Các thí sinh vô cùng xuất sắc của chúng tôi. Những cô gái nhỏ nhắn nhưng mà thực sự rất bản lĩnh và tài năng trên sân khấu của Elite Champion 2025. Một tràng pháo tay được không ạ thưa quý vị? Let's take a photo together. We are so proud of you, Trần Thảo Linh. Congratulations. Xin được cảm ơn các quý vị đại biểu. Xin được chúc mừng Thảo Linh một lần nữa. Chúc Thảo Linh sẽ có một hành trình học tập thật nhiều thành công tiếp theo. Congratulations Thảo Linh once again. Và sau đây thì chúng ta sẽ còn một hạng mục giải thưởng nữa thôi. Và Duy Dương cũng xin được kết nối và xin mời anh Thiên Vũ sẽ là người giúp chúng tôi đến với hạng mục giải thưởng cá nhân thuộc bảng C ạ. Cảm ơn Duy Dương rất nhiều. Và ngay bây giờ kết quả cuối cùng hạng mục cá nhân của bảng C. Ngay bây giờ sẽ được công bố. 2 thí sinh lọt vào top 2 để cùng đến với kết quả cuối cùng. Chúng tôi xin được chúc mừng và kính mời lên sân khấu thí sinh đến từ Trung học cơ sở Kim Hồng miền Nam, bạn Nguyễn Bảo Chi. Và thí sinh tiếp theo tiến lên sân khấu để cùng đến với kết quả cuối cùng. Chúng tôi xin được chúc mừng thí sinh đến từ Trung học cơ sở Nguyễn Gia Thiều miền Nam, bạn Trần Nguyên Khoa. Rất đặc biệt như vậy là ở bảng C, quán quân và á quân đều ở khu vực miền Nam. Xin mời hai bạn sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng chuẩn bị đến với khoảnh khắc công bố cuối cùng của chúng ta. Ngày hôm nay ai sẽ là á quân và ai sẽ là quán quân hạng mục cá nhân của bảng C đây ạ? Các bạn có hồi hộp không ạ? Hai bạn cười rất tươi. Hãy dành cho nhau một cái bắt tay, một cái ôm thật là nồng nhiệt được không ạ? Để cùng chuẩn bị đến với phần công bố kết quả cuối cùng nhé. Chúng tôi chỉ có một bàn tay ở trên màn hình thôi. Sau 3 tiếng đếm hai bạn sẽ cùng nhau chạm vào bàn tay ấy ở trên màn hình và cùng quay lại để cùng hồi hộp đến với kết quả cuối cùng nhé. And now for the special moment, please turn your back. All right. And everybody, please count with us from 3, 2, 1. Let's go! 5, 4, 3, 2, 1. Xin chúc mừng quán quân bạn Nguyễn Bảo Chi, Trung học cơ sở Kim Hồng, và như vậy á quân đã thuộc về bạn Trần Nguyên Khoa, Trung học cơ sở Nguyễn Gia Thiều. Và ngay bây giờ chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bà Nguyễn Thị Kim Oanh, trưởng ban tổ chức kiêm giám đốc phát triển kinh doanh toàn quốc iSmart, cùng ông Nguyễn Bảo Quốc, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh một lần nữa sẽ trao cúp Á quân và quán quân của bảng C hạng mục cá nhân cho hai thí sinh xuất sắc của chúng ta.
Một lần nữa chúng ta dành những tràng pháo tay to nhất và dài nhất cho hai Á quân và quán quân hạng mục cá nhân của bạn C cuộc thi English Champion 2025, bạn Trần Nguyên Khoa và bạn Nguyễn Bảo Chi. Rất là tuyệt vời, xin được cảm ơn tất cả các bạn và ngay bây giờ chúng ta đã có kết quả rồi. Chúng tôi xin được mời tất cả các Á quân, quán quân của khu vực miền Nam chúng ta sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng với đại diện các sở ban ngành của miền Nam chúng ta sẽ cùng lưu lại một bức hình kỷ niệm cùng với nhau ạ. Xin mời tất cả các bạn ạ. Xin mời tất cả các bạn ạ. Xin mời các quán quân, các Á quân của chúng ta cùng với đại diện ban tổ chức, các quý vị đại biểu, quý vị khách quý sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng nhau lưu lại một bức ảnh cùng với nhau để chúc mừng cho sự thành công của cuộc thi của chúng ta năm nay. Xin mời tất cả các bạn ạ. Xin mời tất cả các quý vị đại biểu, quý vị khách quý xin mời cùng tiến lên sân khấu ạ. Vâng, và kính thưa quý vị, vòng chung kết và lễ vinh danh của cuộc thi iSmart English Champion 2025 lần thứ 10 đã chính thức khép lại. Xin được trân trọng cảm ơn sự tham dự của quý vị. Kính chúc quý đại biểu, quý phụ huynh, các thí sinh và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Và trên tất cả, chúc cho English Champion ở những năm tiếp theo sẽ là một hành trình tự hào hơn và thành công hơn. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại tại English Champion lần thứ 11. Ladies and gentlemen, the 10 iSmart English Champion 2025 final round and the award ceremony has officially concluded. We sincerely thank you for your attendance and we wish all distinguished guests, parents, contestants and families good health and peace. Above all, we hope that English Champion in the coming years will be an even prouder and more successful journey. Thank you very much and see you at the 11th of English Champion. Dạ vâng xin được cảm ơn các